Trải qua đâu là cái sai lầm mà họ mắc phải, họ vẫn chưa thể fix được ở sau ván thi đấu thứ nhất. Nên nhớ đây sẽ là một trận thi đấu quyết định đối với các thành viên bên phía của NRG. Nếu như họ để bị thua sẽ là một chiến thắng 2-0 cho các thành viên của Billy. Con dao trên tay của Adish, anh ta muốn tiếp cận vào vị trí này, đã nhìn thấy rồi, một chung chuột phải và Yoshimai nghiệm thu được một khẩu Phantom và đây sẽ là khẩu Hero Phantom đối với các thành viên của NRG. Hỗ trợ sau đó sẽ là rất nhiều những khẩu Stinger, nhưng đây là một cái Paranoid, một cái ảo mộng, không ai phải nằm xuống cả. Những khẩu chốt này là quá khỏe tới vị trí của YG. Rin cũng đã có kill rồi, Nice cũng đã kịp thời lên tiếng. Mỗi người của BLG họ chia nhau một điểm kill thôi. Và như thế thì đội hình các thành viên của NRG bây giờ gần như đã tan rã. Người tiếp theo bị gọi tên đó chính là Adish. Và còn lại Crashy với 89 máu và 3 giáp. Anh ta hồi lại được cho mình Lô mọi người. Hello, lô, hôm nay mạng ok rồi này, mạng hôm nay nó ổn định rồi này. Ngon. Phải nói rằng vua súng sẽ không có cửa nếu như so với những khẩu Vandal. Tầm này mấy ông Billy Gaming bay làm rồi. Ủa, mấy thằng Billy ấy bắn kinh ấy, bắn vãi rồi. Tôi mới ngủ dậy thấy thì bọn LG nó thua mà. Tầm này mà Crashy nhấp một ngụm nước mình nghĩ nó sẽ chui ra từ nhiều lỗ. Lấy clip muộn đó, mới ngủ dậy bạn ơi. What party bạn ơi. Chắc là YG sẽ chỉ chơi với kẻ rớt thôi. Ôi vãi rồi, kiểu để dễ hình dung về cái hình ảnh vừa được miêu tả thì nếu mà ngày xưa các bạn có xem Tom và Jerry cũng có một cái hình tượng tương tự. Người anh Tâm lỗ chỗ nước cứ thế chảy ra từ bụng. Quá khó dành cho bên phía đội hình của NRG. Và chúng ta nhìn cái mặt của Crashy ở trong những tình huống cam player thì cũng hiểu tâm lý của bên phía đội hình NRG đang rất xuống ở tại giai đoạn đầu của map thi đấu split. vâng. Giờ sao ta? Không ổn rồi. Không ổn rồi. Rõ ràng là NRG cũng như fan của họ bây giờ cũng đang lành ít giữ nhiều. Mấy ông NRG này Là lời nói dối nhưng mà lại của là NRG. NRG chán thật. Mà nhưng là mất hả? Bất ngờ thay khi mà đại diện tới Không có bet bùng ở trong đây nha. Của Trung Quốc thôi. Tôi ban cho bây giờ đấy. Không đùa đâu. Dễ đối với các thành viên của NRG. Thực ra thì cũng không căng đến như thế. Nếu như mà người thua là bên phía đội của Billy Gaming, nhưng NRG vừa thua comeback ở map trước, giờ còn thua tiếp cả first half. Thua với những kịch bản có thể nói là rất áp đảo. Tôi nhìn cái cách YG bắn ở trong game này, tâm lý của anh ta đã được cởi bỏ. Mấy ông đừng có bet bùng, nói chuyện bet bùng ở trong đây nhá. Tôi ban mấy ông đấy. Tôi tính thôi, tôi ghét nhất là mấy cái kiểu bet bùng đấy. Nói chuyện bet bùng trong đây, trong cái kênh này là sai ấy. Tôi tính tôi ghét nhất là cái bet bùng ấy. Tôi ghét mấy cái bet bùng lắm. Tôi chửi đấy. Tôi cực kỳ ghét mấy cái đấy. Mấy cái cá kèo á, kiểu tôi ghét lắm. Đừng nói chuyện với cái tính với tôi. Ban ngay đấy. Nếu tạo đủ khoảng trống thì chắc họ kéo được thêm cái trụ cuối của Victor. Nhưng tầm này tôi nghĩ là bên phía đội của NRG không đủ tự tin. Và để tạo ra một vài những sự thay đổi thì Adish đã lên cho mình một khẩu Operator. Để cho tóc khô anh em ơi, tóc ướt quá, mới tắm xong, mới ngủ dậy. Sẽ đảm nhận trách nhiệm đầu tiên là anh em, tôi thấy anh em bảo tôi livestream, tôi lên livestream luôn. Và có vẻ như những cái lời khẳng định của tôi là chính xác. Sao không xem bình luận English đấy lấy á? Anh em muốn không? Tôi thoải mái. Tôi thoải mái. Sợ anh em không hiểu thôi, sợ anh em không hiểu tiếng Anh thôi, tại nhiều anh em không hiểu tiếng Anh à. Chứ tôi bình thường, tôi coi nào cũng được. Tại tôi thoải mái mà, tôi coi gì cũng được. Hello mọi người. Hello cả nhà nhá. Wow, 5-1 rồi, NRG bắn cái gì đấy? NRG trôi ấy. That's the one that NRG definitely wanted to hold on to. That's something they wanted to lean on in the next few rounds. I mean, Knight, it's so brazen for him to get ahead of this as well. And he's rewarded for the aggression. Issue being Tao tiếng á? Ok. NRG trôi vãi. Trôi ấy, trông trôi vãi rồi. Layer to this execute. So unless he's rewarded with a dry pick,
It's What are you meant difficult to for do? them to really crack Yeah. through. Like I said, the Viper's wall from Yosemite really causing issues. And now we look at the buy coming out. He's still got a judge, Lauren. Why wouldn't he? He's loving it. And he's got a showstopper. There's 3 potential victims in middle. Oh, he's away. Oh, they can't get away in time. The Phải trade luôn. comes out, but he takes down Artist. Bọn nó đang kiểu mạng đổi mạng rồi nhưng mà vẫn lời sao? So he just Kiểu holding. bây giờ nhá, We know that he's got a đây bit cứ of a- để bọn nó đổi mạng này nhá, kiểu kể cả a một đổi want một đi for chăng the nữa nhá. walkabouts, this man, though. He Nhưng fought mà- close a couple of nhưng times, mà gets a nó little càng bit đổi ahead of mạng được, himself. I mean, nó càng kiểu giết được người ấy, nó good càng boys bay. at that point, and if Bọn that's này how he bọn nó likes cứ to thủ play động them, này fair là đi. dues, but Phải we're điên looking lên một towards tí the cơ. adjustment from NRG Phải here. láo láo lên một And tí looks cơ, like the chỉ mới eventual bắn được end bọn to Trung the Quốc table. này. Bọn Trung Quốc Gonna be này without trouble. bắn kiểu default các kiểu bắn kiểu chậm chậm này, bọn này không ấy rồi đâu. Bọn này chủ động nhiều lắm. Bọn Trung Quốc phải chuyên gia chủ động mà. Đấy đúng rồi, phải điên điên như này này. Thì bọn này bọn nó rén được. Đấy, phải như đấy. Bọn đấy phải điên điên lên một tí. Vừa điên vừa giết được mạng. Chủ động nhiều lên thì mới giết thì mới thắng được bọn BLG này. Tại vì cứ đứng bắn default các kiểu ấy là đi ngay. Theo góc nhìn của mình là như thế. Tại bọn Trung Quốc bọn nó chủ động nhiều lắm. 70 under. This is just audacious play. He's so confident, it's disgusting. Walks the wall, takes down FNS, and now they got game on. Rin needs to find value though as well. They're both by cùng pillar nhau here. này. Rin gonna get closer, still one smoke to hand. What can he do about this Smoke one? đéo vậy đấy. Oh, that's not ideal, not at all. Som's made it there in time. NRG finally break back in the game. Mà anh em cứ từ từ đi, thoải mái đi. Nó chỉ là mới khởi đầu thôi mà. Chưa nói được ai được. To find the kill this time around before the flood approaches. Tắt là kiểu gì ấy? And here Cáo YZ à? going 1 for 1 in mid. Again, we talked about Yosemite being happy to get aggressive. Maybe in some of these situations you want to see maybe a second player behind YZ. Cũng thoải mái đi. Em nó chỉ hơi trôi thôi. Mình em có một tí hết 3 trận luôn đó. Trận sau trận nào anh em? Trận sau là trận gì nhở? Mình thoải mái, mình muốn ngủ dậy mà. Mình muốn ngủ dậy mà, thoải mái à, Fnatic. Chắc coi trận Fnatic của anh em ơi. Coi trận này với trận Fnatic thôi. Trận EG mình như không thích xem. Trận này cháo gì để xem. Trận này mình không thích xem, trận này mình không thích IG lắm. Coi Fnatic rồi. Xong rồi ngồi chơi game. Đẹp. Hôm qua kể anh em nghe, hôm qua mạng tôi điên vãi rồi luôn. Hôm qua mạng tôi đéo chơi game, vừa đéo chơi game được nhá. Kiểu như vừa không vừa livestream được nhá, không chơi game được nhá. Không coi được YouTube luôn, đi tôi ngủ. Anh em phải biết nhá, cái mạng nó hư từ lúc mấy giờ nhỉ? 6-7 giờ chiều. Xong rồi tôi chán quá, tôi phải bật nhạc tôi nằm ngủ. Tôi bật nhạc chill anh em ạ. Để tí nữa làm một cái list cái playlist cho anh em. Nhạc hay vãi ồn, nhạc nghe ngủ ngon vãi ồn. Thề, nhạc chill điên. Lâu không xem mấy những tóc dài ấy, mấy những chủ làm BD mà. Ủa, bắt vãi cả đái. Cái thằng Weezy này có phải là cái thằng mà tôi nghe nói bắn ốp hay hơn căng không? Hay như nào? Phải thằng này không? Phải thằng này không? Thế láo chưa? Bắn láo chưa? MNS. Vậy lùi đúng MNS. Ông MNS làm gì á? Ông MNS là kê phanh ạ. Kê phanh à? Ông là kê phanh rồi. Kê phanh thằng mình lâu á. Thằng mình kiểu giải luôn đấy chứ. Ông ấy bắn nhiều mấy bọn kia, thằng mình phản anh ấy quá. Làm sao? Cái đội mới mà. Cái thằng có phải cái thằng Weezy này là cái thằng bắn ốp, nghe nói bắn ốp hay hơn căng đúng không hay như nào? Tôi không biết đó, tôi không nhớ nhưng mà có đúng là nó vậy anh em? Có phải là nó? Energy lật được không? Không em, trong tâm lý quá. Đội mới anh ạ, đội mới chắc là hơi lạ.
Victor's fallen as well. It's only Artis alive, but Artis is looking a little pissed off, looking a little mean. And they might be able to clear the site, but they haven't cleared all the players. A 2v2 now. YC can't catch it that time. Great shot from Som. And 70, the last one alive. 30 HP. Nó bảo đệ căng đúng rồi. Bọn chú có bắn ốp kinh mà, bắn dính vào. And you got Artis being bodyguard. Kicking it up a gear here. Căng hay hơn nữa, The căng hay original hơn. import. Đấy. Yeah, he's had enough. Big Rồi. round from him. Big round. Win thêm một round nữa lên 66 là đẹp. Getting one back on the... Em cứ từ từ. Nó nói em quên gì cái bảo nó bắn ốp hay hơn á. Em không xem nhiều nhưng mà có thể anh coi gì cái anh xem bên Trung Quốc nhiều hơn em. Nhưng mà em thì em hay xem bọn Weibo với cả bọn nói chung là bọn nào mà kiểu bạn em thì em xem thôi. Chứ còn bình thường thì em không có xem bọn này nhiều, nhưng mà em nghe nói nghe tháng qua. Nhưng mà em sẽ nghe mấy anh chuyên môn hơn. Nhưng mà mình thấy thằng này bắn ốp kinh mà. YZ's back on a judge though. He's got 4200 in the bank. Yeah, it's an active choice. Xua bây giờ không. Anh em mà nói thế. Kỳ. 39 curse. Không 39 nữa đâu bạn ơi. Bọn này bắn còn toàn cùng nhau mà. Bọn chiếm sai toàn cùng nhau. Bắn dị vào. He's ahead. Do they check Kid? No, they don't. Victor, unaware of the chance that he could slip on through. We gotta know it by now. Nhìn dị không? Nhìn Billy give no respect, no credit. Mấy ông NA bắn theo kiểu 2-1-2 ấy. Bắn theo kiểu 2-1-2 ấy. Thì vậy bọn này bọn nó cứ stack hai thằng, bọn nó đi cùng nhau xong rồi bọn nó giết hết rồi. Trông hài vỡ. Nhở? Nhìn quả shot trông NA vỡ. Quả shot trông vừa NA vừa đánh chậm. Trông hài vỡ đấy. Có khi ở 93 thật đấy. Just about coming online now for NRG. Some tools at their disposal, yes, but they are not in control of this half so far. Ủa, trông thằng này trông gầy hơn mình luôn mà. Ủa, thằng này gầy ấy. Ê, có khi nó còn gầy hơn cả tôi ấy. Thế người tôi còn thấy còn đô ấy. Nhìn nó còn gầy hơn tôi ngày xưa cơ. Gầy hơn tôi cái hồi mà tôi livestream Facebook ấy, anh em nhớ không? Thề trông nghiện hơn tôi luôn. And Artis gonna double dip. He wants in. He wants blood. But he's already taken down to 50. He's getting flooded. There's challenges everywhere and Knights on the gates. Great trade for Victor. YZ. He's trying to be stylish from the vents. The paranoia did land, so now there's problems because they already backfired the site, and the judge claims its victim. Gets its pound of flesh, and there's Bianc. You said it, problems could begin if he starts to heat up, but now maybe Victor. Oh, just dragged down. Mấy ông bên đây hôm nay bị lost mine à? Hay như nào đấy? Bắn cái đéo đấy. Mấy bên đây hôm nay bị cái gì rồi? Hôm nay warm up à? Warm up xuống nhánh thua à? Hay nhở? Ê, có khi chiến thuật đấy chứ. Ê, từ xuống nhánh thua, sau rồi gặp ZETA, sau rồi đánh bại ZETA, sau rồi lên nhánh thắng. Hay xuống nhánh thua gặp ZETA mà nó chỉ là đối cứng của ZETA nữa. Hay nhở? Hay ta. Sau rồi cho bọn Fnatic mày bắn thắng bọn BLG à? Đây nào. Để tí xem nhánh á, không nhớ nhánh. Để tí phân tích nhánh á mà. Tôi không nhớ nhánh á. Để tí xem ấy. Có khi là như thế nhở. Biết ở ven rồi. Hay nha. Lại con bài chiến thuật thua thắng à. Getting a little worried with this. If he goes back in and doesn't recheck this diligently, there could be issues. And you know they'll walk a wall, you know they'll take a risk, but Rin is the only one standing on 1 HP. Oh, he's taken down another! 1 HP was enough to take down Crash, but it is a 2v3. This pit is so awkward though, Lauren. What is this? What's Bianc do? He slipped in. Maybe unnoted. Yes, unnoted, but bọn nó cứ swing chay mà. The 70 can't do it in Artis. Mấy nó cứ swing chay ạ. Bọn này cứ swing chay mà. Đâu xem ạ. Xem quả nhánh à. Bọn đấy chuẩn mẹ ở đâu nữa. Bây giờ nhá, ví dụ bọn BNG nhá, win bọn energy vào nhánh này gặp Fnatic mẹ vả bọn này xuống ở đây. Sau rồi bọn ZETA gặp energy ở nhánh này.
Xong rồi thằng bọn EG cho bọn ZETA về nước sớm. Đấy, xong rồi gặp bọn BNG lại, xong rồi thắng bọn này đấy, lại vào qualify đi trông vãi không? Hay nhở, nghe hay phát đấy. Nghe kiểu đúng form luôn chứ. Chuẩn chưa? Chuẩn luôn đấy chứ. Nghe ZETA với NOC thích team nào ấy, NOC nhiều hơn em ơi. Thật mà. Đâu để xem nhá. Rồi, NOC đâu, ZETA đâu. ZETA. Tôi nhớ rồi, NOC win ZETA mà. Đúng nhở? Đéo gặp ZETA luôn mà. Không, nhưng bọn NA là đối cứng của bọn ZETA mà. Đang tham ao rồi. Đang tham ao anh em ơi. NOC chưa gặp Optic thì đấy, Optic đây. Nó cũng dạng Optic cả. Nhưng mà từ trước giờ bọn ZETA toàn thua NA mà. Đấy, toàn thua bọn EU với cả bọn ấy mà. Thua suốt. Đấy, 0-3 này. Nói chung là Nhật Bản gặp mấy anh NA tâm lý lắm. Tâm lý điên. Mà nhưng có định watch một tí trận BS ngày mai không? Dĩ nhiên là có chứ. Vãi, hồi dạo tôi healthy mà, dạo tôi healthy với cả đái. Dạo tôi healthy mà anh em. Anh em rảnh tay cho mình một like nhá, cho livestream này đề xuất nha anh em. Thank you mấy anh em rất nhiều nhá. Đâu xem bao nhiêu like rồi. Ai à, chưa like à? Like đi. Ngày mai mà watch party nào. Mấy anh em gọi là ủng hộ nhiều thì tôi mới watch party nhiều chứ. Ha. Some, we get a confirmation on the other side of. Well, actually, maybe not. I mean, I'm not seeing any pings come through. I don't know if he did spot anybody. Nhưng mà nhắc với anh em nào trong đây kiểu định nói về bet bùng các kiểu, đừng có nói về bet bùng trong kênh của tôi nhá. Tôi không ủng hộ cái việc đấy đâu. Nhớ là thế. Không phải lộ tham mình. Đấy. But already there's a plant, there's already a man advantage. They're better in kind of the disadvantages, but they hold the keys to the castle this time. FNS, get the good timing on this one. Crashies noted, flash up in two. Two flashes for Bianca as well, and the paint shot for YZ. Ông em phải đẩy nhanh rồi, đẩy nhanh lên. Very, very uncomfortable. Pop flash, sure. Artist kind of turns that, so he gets a fight on it, dashes away, goes back for more spots out another, but it's Rin to find a finesse. Now all eyes turn towards Artist. Crashy succeeds, and it's only on Artist now. The 1v2, so much work. 3 HP, he can't do it. Billy, off to the start they wanted in the second half. Mình nghĩ thế rồi. Trông giống á, trông giống vào. Trông cho bọn Billy gặp Fnatic chuẩn luôn. Chuẩn mẹ ơi. Nhìn giống anh em ạ. Thôi. Bắn nhanh cho anh mấy nghe NA về bắn nhánh thua xong rồi lên nhánh thắng thôi. A shorty, a sheriff, YZ back on the signature. There we go. As he can check the flank, it's fine. No, excuse me, hello. Oh, Som, it's not what you wanted. We talked about checking your corners, eh? Hello, buddy. That's. Ơi. YZ's gonna see you. Someone's gonna see you. Someone. See Victor. He does some good chip damage, but they're gonna need more. YZ is just a nightmare to handle. A fiend with this weapon. Tí thì chết đấy. I hate it and I love it. He's still going. Oh, my heart is breaking. He's gonna get them all. YZ is monster. Mấy bọn Trung Quốc bắt đầu đó thấy giống thằng Cang rồi đấy. Thấy giống theo phong trào của Cang rồi. Tôi nghĩ là có phong trào của Cang là sao? Mẹ, Trung Quốc đéo là cũng đứng lên nữa. Thằng nào cũng đứng lên gáy. Rất ngông. Nhưng mà ngông của bọn này đúng rồi. Tôi ủng hộ. Tôi thích
tôi thích kiểu ngông với bọn NA hả? Tại vì bọn NA, bọn Tây các kiểu, bọn nó hay khinh thường châu Á lắm. Tôi không phải fan của Trung Quốc, nhưng mà tôi ủng hộ bọn nó gánh với bọn NA. Ain't done yet. NRG have a buy. But it's got to be like a 5 standing, you know, like It's got to be clean, really. yeah, as close to flawless, you'd hope. There's only really Yosemite that's struggling down at 600 credits. I mean, if you're throwing a judge in every buy round, you can maybe afford an extra rifle here and there. Bây giờ hai duelist chỉ có như này, còn như nào nữa? Oh, but he's quick. Mất rồi. He has the one way to Quá đẹp. fall away from. Why is he unable to kind of close down on that chance? With Rin falling, you kind of look towards Yosemite maybe. Ở đâu có người đi người đát mà anh? I mean, look at it. Biết là có người đi người đát, nhưng mà anh biết nhiều mà, anh xem nhiều mấy anh biết mà. Nhìn thế thôi chứ mấy ông energy với cả mấy ông nào ấy khinh ra mặt, ego lắm, ego điên. Nếu mà để mà nó bọn Tây ấy, chắc phải có mỗi Fnatic là thân thiện làm social. Còn mấy ông khác sợ. Bên Lào chắc có mỗi ông Abbas. Ông Abbas là biết làm social, kiểu biết thân thiện. Còn mấy ông khác mẹ đâu ai dám đụng vào đâu. Yeah, this is going to be 11 for Billy. This is obscene, Mike. Can we just talk candidly? Khổ. Khổ vãi là. I'm going to be honest. I came in to think it was very one-sided. Tôi bị dị ứng mặt sao ta? Ngứa ấy. Committed to a percentage odds on this, and that's not to undersell Billy at all. So you go for what you know. They've exceeded expectations here. Brilliant performance from them. I mean, they even speak candidly about themselves. Nhanh xuống đất tí làm cơm ăn cái. Đói quá. Hello hàng Thảo nha. Hello. Good morning. Ồ, bắn dính quá. Wow. Dính điên. Đồ giảm mấy ông cũng bắp. Oh, he's giving it. Let's go. Đấy. Oh, you love to see it. Time out for NRG. Well. I said, I think a lot. Không sao, thoải mái đi anh em. Nó là kế hoạch rồi, tôi cảm giác giống kế hoạch lắm. Nó là xuống nhánh thua xong rồi gặp ZETA xong rồi lại win lên vào qualify mà, thoải mái đi anh em. Nó là kế hoạch mà. Anh em cứ bình tĩnh. Cái nhánh của NA ma lắm. Cứ bình tĩnh thôi anh em, cứ bình tĩnh thôi. Mấy ông energy là suốt ngày như thế mà. Mình xem xuống nhánh thắng xong có win ZETA xong rồi gặp lại Billy là đẹp. Thật. Xuống nhánh thua nhá. Đây nhá. Fnatic sẽ chắc chắn là win ZETA rồi. Fnatic vào xong rồi đẩy bọn Billy xuống. Xong rồi energy ở nhánh thua gặp ZETA, thắng ZETA xong rồi vào gặp lại Billy, xong rồi đá Billy ra khỏi bảng, xong rồi vào qualify. Ok chưa? Có cửa nào để cho ZETA win Fnatic không á? Ui em ơi. Tưởng tượng khi em bắn giải nhá. Em muốn qua mặt của thằng Booster nhá. Em phải qua mặt những thằng nào? Thằng Ducker, Afacher, Leo. Xong rồi Conico đi 4 thằng lùi nó bắn cũng kinh. Mẹ mà 5 thằng Fnatic thằng nào bắn cũng kinh. Chịu. Aggressive start, ninth at the first challenge, Bianc with a trade. Artist does take down Đi. Knight. Mấy ông bắn giải gặp đi team line-up của Fnatic trông nản mẹ luôn, hứa thế. Hứa luôn. Tôi thấy mấy ông khổ vãi đồ luôn. Nghe là biết, nghe mẹ chán luôn, chán giống chơi game luôn. And try and find Tom. He's got him. Gateway open, but FNC clutching onto this. Desperate to hold on, and Victor's by his side. They're not giving up. Ôi, cái gì á? Bianc still standing there with a 1v1. Ôi mày đấy. Everyone, it's crashes. The opposing number keeps NRG
with a little bit of breath in their Ngoài lungs. Fnatic ra thì có đội nào khả năng vô địch đó. They're clinging to life in terms of the finances, Lauren. Gonna force basically a full repurchase here. Billy Chưa xem hết chưa biết được anh em ơi. comfortably. The crowd finally with a chance Mình chưa xem to hết, get mình chưa biết behind được. them, a reason to cheer here. So they definitely need it. The road starts with one round. Another 6 to find. Here we go. Just Bị 6. cảm rồi. Chắc tí xuống làm quả còn nước gừng nhỉ, nước gừng uống cho nó đỡ bị nghẹt mũi, tại vì bây giờ hay ngồi điều hòa. Mới ngủ dậy á. Ở đây cơ, xem nó chưa biết được. Anh biết là anh là fan của Bayrek, nhưng mà anh sẽ không phán đoán theo kiểu như là fan cuồng ấy kiểu. Không. Anh phải xem họ bắn như nào đã. Mình biết là chắc chắn là họ sẽ bắn hay ấy, nhưng mà mình chưa biết cách họ bắn như nào ấy. Mình phải nhìn cách họ bắn như kiểu phân bố kiểu á, thì mình mới biết là người ta có xứng đáng với vô địch không, người ta có có tiềm năng vô địch không thôi. Anh ốm á. Anh dạo này anh làm điều hòa hơi nhiều. Rồi chắc là không có ai ôm ấy mà. Ủa? Cái đồ gì Cái gì á? Oh no! Mistakes happening. You can see the frustration. Starting to crumble in front of our eyes. Victor down to 11. No heals this time. Crashes is gone. Gì nhỉ? Nó cứ nhầm cái chỗ nào ấy nhỉ? Finesse needs to find something on this flank, with a bulldog in hand. Bố mẹ này tripping vỡ. So there's 3 on the site. One towards that little cubby. An artist, first man in. Dash into the smoke, draws the eyes. Victor does find it. Artist tries, but he fails. And now down to just one. YZ, can they find him in time? He looks up towards the top, but Som again! Greatness from Som now. Another round, another step closer, and another lifeline. Không sao. Showing composure. 2-0 cho Billy. To set up ahead of that retake, and NRG successful. Tôi nghĩ là anh em nhìn biết là đéo đúng phong độ của NRG rồi. Nhìn là biết, đéo đúng phong độ của NRG tí nào luôn. Đéo một tí nào luôn. Anh thử tưởng tượng nhá, từ trước rồi nhá, gặp những đội châu Á nhá, bọn NRG bắn kinh quá rồi luôn. Không phải chỉ là không đúng phong độ thôi, hoặc là bọn nó muốn xuống nhánh thua thôi, thì là biết. Nhưng mà cứ từ từ mình cứ xem đi. Oh, speaking of, where you go? Almost caught. Oh, no way! Artist just got knocked out! That's a Vandal upgrade, he don't even want it. Boombot's gonna clear it, no way, that's a 4! À, Liquid thì đúng rồi, Liquid thì hay mà, Liquid thì thân thiện sẵn rồi. Từ trước là Liquid vẫn là thân thiện mà. Tại vì Liquid là người ta chuyên về làm social mà anh em. Gì đó, không có nói. Calm down, you know? Đó, Crashy kiểu calm the fuck down, you know? Let me cook that, you know? Nhìn Crashy trông hay nhỉ? Chắc là trong team NOG tôi thích nhất thằng Crashy với thằng Som. Tại vì hai thằng này nó thằng Crashy thì nhìn nó lạnh lùng ấy, nhìn nó cool ngầu á, kiểu nhìn nó kiểu cool ấy. Còn thằng Som thì trông nó hề. Nhìn trông cứ hay á. Ông Quasi là đi bắn Phantom mẹ Body Hunter luôn. Mấy chung đi mẹ trông đơ quá. Quasi ít nói. Giống Mai Dương. Mình cũng ít nói lắm. Mai Dương cũng ít nói á, cũng khá là ít nói kiểu thấy á. Anh em nhìn mặt Mai Dương giống ít nói không? Ít nói mà đúng không? Ít nói mà. Cậu Mai Dương nói ít luôn đấy, ha? Nói ít luôn á. Cậu mình nói ít mình làm nhiều á. Đúng ha? Nói ít mà anh em, mình nói ít mà. Từ từ tắt cái kênh chat phát nhở? Đang ngồi mà coi giải cứ bật kênh chat thì làm gì? I love Keo lại. Yeah, just ice on. I'm scared of this snowball round. I think ai là seed 1? Ủa, ai là seed 1 America vậy anh em? Lao à?
Lao bắn NA đúng không? Lao bắn bên America đúng không? Dùng cái á, ẩu nha. Tôi ban cho bây giờ đấy. Linh tay linh tinh thì. Ê, bay à? Không phải bay. Tự bay. Lao ship 1 à? Lao ship 1. Mấy ông America là xuống nhánh thua hết rồi. Chủ hề quá. Chạy nhanh. Đây. Gives him a taste of his own medicine. YZ down out of the round. Judge dropped this time. It's 4 alive. So secondary objective, the pit will fall. Adit giết được một thằng nữa là đẹp. Relinquishing some of that control. Artist will spot Yosemite. Ui từ giống chết lắm. Giống chết ngược lắm anh em ạ. Ôi mày đấy. Nó đéo check à? Vãi. This should be relayed. This is FNS now. Potentially on a platter, but keep your eyes on the spike. He's going towards B. Mày dùng chết với anh phần đấy. Mày dùng chết rồi. Mày chết đi. Mày chết đi. Mày chết đi. Mày bắt thằng QZ dùng chết đi. Yeah, mày I show you guys who chết better ngay. Mình có nghĩ là cỡ đi tiếp không? Maybe a judge as well in hand. Lào mà dường không tin tưởng lắm. Heroics here. Đấy là như thế này chứ nó phải đúng phong độ chứ. But the job's not done yet. You can see on his face as well. Oh man, this game's heating up now. Okay, so a couple of those ults got burnt. Rồi nha, win được round này là em. We thought that snowball round would be happening. Some of that's been removed. Why is he already opted to invest his just around prior? Ui đi mẹ phơi. Ui em mẹ Kashi mẹ mày sấy kinh vô. Đấy thôi. Ui nó sẽ có smoke. Sống sợ thế. Anh em thấy không? Bắn giải con gì cũng entry được, con lồn gì cũng chạy lên được. Chưa phải nhất thiết phải duelist phải chạy lên. Chỉ là mấy con Ray, mấy con Jet ấy, entry size là kiểu entry rộng. Ok, cái gì á? Thôi xong rồi, tôi thấy quả này sống bị sandwich đó. Không check rồi. Som bất cẩn quả đấy quá. Som, đéo nghĩ quả đấy là cái vua nó đi vào ven được nhỉ? Cái tham minh như thế. Ui hay. Ui. Oh my god, not again. Chịu. Like this, just 70 pulls the trigger. FNS is gone. It's on Artist in a 1v3. Khó mắt boy rồi. Nhìn. Không OT được, khó OT đó. Someone answers the prayers. It used to be Artist answering, not today. Noted early here by the utility will have to fall away. Mike, that khi nào Trident bắn ấy anh em á, nghĩ nó vậy ba. Người ta A Trident lâu rồi, mấy ông cũng còn hỏi Trident bao giờ bắn nữa. What? Ta hết hợp đồng mẹ gần được 1 tháng rồi. Vãi. Bọn tôi hết hợp đồng mẹ gần hơn nửa tháng, gần 1 tháng nữa nơi. Còn hỏi bao giờ Trident bắn vậy anh em. Quỷ. On map and series point here on split. What's the buy like? They should have good funds here for NRG. On the other side, it should be a full purchase too. Trap play go. Oh, trap play. It's going to be carved in the hearts of NRG. Incredible work from Billy to break that out at this point as well. Mỗi mình ao hay cả team ao á. Ao hết. Bọn tôi đâu ký hợp đồng đâu. Tôi ao hết. Ai ở lại thì người ở lại, còn ai đi người ấy đi. Trời ơi, bảo hết hợp đồng mấy ngày nay. Nhưng mà bảo fan Mazuong, đừng kêu fan Mazuong nha. Fan Mazuong là phải biết đó. Ui, quả bom như thế mà không dính kìa. Ôi, anti, GG rồi. GG rồi. Vài bờ Quanti thì đi mẹ. Retake bằng mắt. Thề, retake bằng mắt. Nhớ. Quả này retake bằng mắt. Nhớ.
Needs someone to open this round up. A divide available with the pit down. It doesn't really amount to too much. Here we go. This is it. Hold your breath. Retake bằng As mắt. now the fight begins. Knight takes down Tom. Looks for follow-up. Finding anyone. Ryze's there. It's down to Victor. It's down to Artist. It's Take all bằng that's mắt. left is Artist. And the unthinkable might just happen here. The true Retake bằng upset mắt nhá. Retake đéo được. Mẹ quả Viper anti như thế. Tôi nhìn quả Viper anti vào sai tôi thấy retake bằng mắt rồi. Đéo retake được. Anh em rảnh tay nhớ cho mình một like nhá, mình coi tiếp trận Fnatic nha anh em. Mình đổi tiêu đề phát. Party Fnatic vs ZETA. Ôi nhầm anh em ơi. Lâu lâu tôi bị nhầm tay mà. Anh em rảnh tay cho lên 100 like đấy. Cho lên 100 like đấy. Sờ bam với chúng tôi. Mày sờ bam mới đi. Sờ bam tiếp. Sờ bam tiếp. Sờ bam với chúng tôi. Sờ với trả bam mà. Công lút lại ẩu ẩu ấy nha. Ẩu ở đó. Tôi thấy ông ẩu hơi nhiều đấy. Tôi thấy nãy giờ ông ẩu hơi bị nhiều đấy. Tôi nhắc ông 1-2 lần ông không chịu ấy. Tôi thấy ông ẩu lắm rồi đấy. Ông ấy bị bị cái gì ấy? Hả? Mày nào là bao nhiêu nhìn đứng quá, xong rồi nhìn bao nhiêu giống gái, xong rồi cái gì? Hả? Ông ấy tới ngày à? Mẹ mới sáng sớm cứ để phải chửi ạ. Stream người khác không chửi, stream tôi chửi ấy, không đùa đâu. Tôi dẫn một lần vui chứ dẫn nhiều lần với tôi không thích thì tôi không vui đâu. Dẫn cái đéo kinh quá không? Gớm quá, đéo hiểu ạ. Thà ông nói với người gì tôi thấy vui chứ tôi không thấy vui ông ơi. Ghê quá. Sáng mà chả sớm chưa ăn gì nghe mấy câu ấy mẹ mà đéo muốn ăn sáng luôn đấy. Kinh quá không? Tóm hết cả lợm. Là hơn có thể là bình thường với tôi đó. Thật sự là tôi không phải gây ấy. Không phải trẻ trâu anh em ơi, nếu không phải trẻ trâu anh em ơi, cái thế là cái đối trụy anh em ạ. Tôi ở đây cái livestream của tôi là không có lên cho con bài gọi là đối trụy biến thái hentai đâu nhá. Thế nên đừng có như thế nhá. Xin đấy. Rồi. Tôi ban 300 giây rồi, nhưng mà tí tôi gỡ ban nhưng mà đừng có nói mấy cái đấy nữa nha. Bình thường của tôi ha. Nhưng mà tại vì nó không vui với tôi á. Thông cảm một tí. Nói với Lê Lan còn thích chứ nói với tôi không thích đâu. Đây là bạn qua stream của bạn này nè, đấy bạn này nè, bạn ấy thích mấy cái câu này đó. Qua bảo nhìn Lê Lan đứng quá, bạn này thích lắm. Bạn qua stream bạn ấy thích luôn đấy chứ, bạn khoái lắm, bạn khoái mấy cái này đó. Lê Lan nhìn mấy comment nó cười điên. Mấy ông ấy đá bóng à? Có cả số luôn mà. Ê, Dũng Vũ Lê ơi, nhắc rồi nhá, không có thì ban mới được. Tôi bảo mấy ông rồi, đối trị, bét bủng, cá độ, ok? Bét bủng với cả cá độ, hai cái này đừng bao giờ nhắn tin ở bên kênh của tôi, và tôi rất là ghét, tôi cực kỳ ghét, tôi ghét vãi lù luôn. Thì ghét nhất là cái bét bủng, tôi ghét vãi lù luôn. Tôi thề sẽ có một ngày nào đấy tôi sẽ kể cho anh em nghe tại sao tôi ghét mấy cái này như thế. Tôi ghét vãi lồ luôn. Kiểu thì tôi cuộc đời tôi nhá, tôi chưa bao giờ đánh bài hay là cá độ luôn. Nhưng mà đừng bao giờ nói chuyện với người đấy với tôi. Tôi cực kỳ ghét cá độ, cực kỳ ghét luôn. Thôi không biết sao nhưng tôi cực kỳ ghét. Đây là clip ở đâu? Đây là clip ở trên YouTube em ơi. Bạn lên anh ơi sao Hiếu ơi. Đừng có biết bụng ở đây.
đánh bài hay cái gì đừng có bet bùng, đừng có giống xe nào của tôi cái, tôi không thích cho lắm. Anh đến trận phân tích anh hét lên nhé để em dạy á. Ok em nhá, để tí anh hét lên cho em nhá. Tại vì nói thật đấy, nói thật, ở trong ấy ít người đúng không? Trong ấy ít người đúng không? Trong ấy ít người à? Nói chung là gia đình tôi có một người hồi trước bet bủng, thế nên là tôi cực kỳ ghét. Nhưng mà sau khi nghe cái đấy là ờ, ờ, người đấy hết rồi, kiểu người thân trong gia đình tôi á, người thân thân thiết trong gia đình tôi luôn. Kiểu tôi nghe tôi nghe kể, thế nên là từ lúc đấy là hết rồi. Tính tôi cực kỳ ghét bet bóng nha, bet bóng các kiểu ấy, đá bóng các kiểu ấy. Thế nên tôi rất là ghét, tôi cực kỳ ghét. Cái gì xấu là tôi ghét hết. Bet trò riêng á, mấy anh bet cho vui vui ấy, mấy anh em bet kiểu bet với bạn bè kiểu mày mày thua mày cho tao 10k hoặc là bao tao đi ăn sáng kiểu ấy, cái đấy còn hay. Đi mẹ mấy ông bet, mấy ông chơi bet mấy ông địt mẹ bán nhà bán cửa xong rồi mẹ bet 1 triệu 2 triệu 10 triệu 20 triệu các kiểu, trông xàm với cả đấy. Nó là game mấy ông ạ, đúng không? Xin đấy, xin làm ơn đấy, làm ơn làm con người đừng có bet bủng. Tôi cực kỳ ghét luôn đấy, ghét vãi cả đái rồi. Đi làm kiếm tiền đi suốt ngày bet phải trả bủng như con cặc. Đi xuống lấy cơm ấy, cực kỳ ghét. Anh em đợi xíu nhá, tôi xuống tôi lấy cơm ấy, xuống lấy cơm nhanh nhanh rồi mình xuống lấy nước luôn, rồi mình lên mình chơi game ha. Nhầm nhầm, mình lên mình giải tiếp. Đợi tí.
Nay ăn sáng gì á? À anh lúc nào anh ăn sáng cũng với cơm mà. Cơm. Ê lộ lộ chân. Ê, chết rồi. Chết rồi, ngày mai người ta bị người ta chụp, người ta đăng lên OnlyFans rồi. Chết sợ quá. Ngồi ăn tí anh em ơi, ngồi ăn cái. Tại vì ngủ dậy dậy tắm rửa phát livestream luôn mà. Wow. Bao thì mấy bánh trên bình lâu còn lâu. Lâu á. Lâu anh em ơi. Lâu lắm, lâu lắm. Từ ngồi rảnh rảnh ngồi ban mấy thằng linh tinh à? Cày thuê ban đoàn Việt Nam vãi rồi. Thật luôn. Vãi rồi. Xàm thật. Cày với trả thuê. Dạ. Rồi. Anh cày cho em lên top 1 Radiant được không chứ em già quá. Hết lên nổi rồi. Anh ơi sao nhập trai thế á? Anh nhập trai đâu em, anh xấu vãi à? Phải rồi. Thì mẹ có cả dịch vụ quảng cáo cho đây nữa hả? Ghê. Trong giải đa số dùng phân tầm hơi nhiều phân đồ á. Rồi là tí nhai nốt đấy, kệ nói đâu. Đợi xíu. Tại vì sao mà trong giải người ta đa số người ta dùng phan tầm đúng không? Tại anh biết sao không? Không phải tùy người bắn đâu. Nó là kiểu gọi là phan tầm nó ra đạn rất là nhanh. Thì kể cả anh em có hit, anh em có tag bao nhiêu chăng nữa, kiểu may mắn anh kiểu anh em sẽ chắc chắn anh em sẽ tag vào một người ấy. Thì anh em cứ tưởng tượng đi, thì người còn lại ấy, khi mà anh em tag xong anh em chết xong, còn người còn lại sẽ truy hộ anh em ấy, thì một viên vào đầu rất là nhanh, nó không bị kiểu cả cái xa hay ở gần ấy, mà anh em biết mà, bắn giải bọn hay chiếm sai, mà bọn nó chiếm rất là nhanh. Đi mày mới ban được chưa? Ủa, thằng ấy chưa bị ban à? Yeah. À bị xóa, tưởng bị ban. Hiện tại anh tình tưởng bị ban. Đấy bắt đầu huấn luyện viên online này. Đấy, huấn luyện viên online này. Tầm ảnh hưởng ấy. Đúng rồi, phải tầm trade mạnh hơn với cả kiểu bắn gần nhiều ấy, kiểu trong giải bắn gần nhiều mà trong giải người ta kiểu ổn định, gọi là chiếm sai nhanh xong rồi back về các kiểu, xong rồi người ta chiếm sai lại mà kiểu ấy. Sai attack nhá, ví dụ nhá, có 2 sai đúng không? Thì team attack sẽ chiếm sai B, xong rồi lấy gục ộp. Đấy, xong rồi
kiểu như im lặng ấy, xong rồi back về rồi team defense ở bên side B sẽ kêu 2-3 người gì đấy để back để lấy lại cái side B đấy, rồi mình back về side A, kiểu vậy, kiểu thế ấy. Nó là dạng kiểu vậy đấy anh em. Ngày đeo headphone nhiều có đau tai không Mazuong nữa? Không, mình không đeo, mình không có đau. Mazuong tạm ngừng nói chuyện tí cho mình ăn cơm nhanh nhé. Mất cơm lại cơm. Anh quê Hải Phòng á, đúng em ấy, anh quê Hải Phòng ấy. Anh người Hải Phòng mà. Bắn giải chưa? Chưa bắn à? Phân tích cơ. Thôi anh nhái không? Bạn nghĩ thế nào? Dạ, đợi đến nhai xong á. Dạ, bạn nghĩ như thế nào để có thể bắn từ bậc danh Gold 3 lên Blast? Mình đang bị hashtag cứ tầm cú trận cuối là danh up thì cứ thua, không phải do tâm lý. Có cách nào để up danh có một cách thuận lợi không nhỉ? Không bạn. Bạn nghe mình nói nhá. Gold 3 với cả Blast ấy, nó xem nhau à? Nó gần nhau á. Nó chẳng cách nhau xa mấy đâu. Cái trình độ của người ta không cách nhau xa mấy đâu. Tập em, movement, game sense. Mình không biết là bạn chơi như nào nhưng mà đấy, ba cái này thôi, ba yếu tố. Hiểu lối chơi của team mình, hiểu lối chơi của team bạn, biết team bạn yếu ở đâu, đánh cái điểm yếu của họ, đánh ở đâu là dễ, kiểu nhiều lắm, nhiều thứ lắm. Chơi danh không bao giờ là dễ dàng bạn ạ, trừ khi nào bạn vào một team. Ố, mới đổi áo à? Ủa vào phải chơi thì bạn giống ông già, bắt đầu thấy giống ông già đấy. Bọn Tây rồi nhá, bọn Tây bị bạn già nhanh quá, kiểu lão hóa nhanh ấy. Lão hóa nhanh vãi cả lại. Thế Diamond 3 với Arsenal 1 nó có xa không anh? Mùa trước 80 điểm, Diamond 3 rồi đi một giải. Đi một giải chắc là do mấy ông mẹ tâm lý. Diamond 3 mấy em thấy à, lên Arsenal sau anh em vẫn gặp bọn Diamond các kiểu mà. Có gì đâu. Chẳng qua là danh thôi. Tối thật danh chẳng nói cái gì. Tôi không quan tâm mấy. Mấy ông mà muốn lên danh nhiều ấy, một ngày chơi 2 game win, 2 game phải win. Còn lại chữa đi smurf. Sau ngày hôm sau chơi tiếp
Đấy, mà đi smurf đừng có smurf kiểu danh thấp quá nhá, cần phải kiểu bắn smurf thì phải danh mà kiểu gần bằng mình ấy, kiểu mấy ông blast xong mấy ông phải gold 3 kiểu ấy, smurf phải gold 3 kiểu ấy. Thì nó mới hay. Do mình toàn solo cũng hơi khó. Có gì đâu khó bạn. Chả có gì khó. Đợi tôi nhai xong tôi nói với bạn biết. Khi mà bạn muốn một cái gì đấy ấy, bạn đang kiểu mục đích của bạn là kiểu như là cái mục tiêu của bạn là nó là cái này, thì dĩ nhiên là bạn mong muốn là mình phải lên cái đấy trong cái mùa đấy đúng không? Thì chắc chắn là bạn phải cố gắng. Mà trong cái cố gắng thì bạn sẽ phải tìm tòi, phải học hỏi nhiều thứ. Không có gì là không thể bạn ạ. Nhưng mà bạn không nghĩ thôi. Ngày xưa tôi cũng thế à? Ngày xưa mục đích của tôi lên danh Radiant tôi phải học hỏi, coi các kiểu, hiểu không? Coi mình sai ở đâu, mình tiếp thủ ở đấy. Nhiều. Ui, ngày xưa để mà nói khó chắc ngày xưa tôi khó hơn. Ngày xưa tôi bắn 100, ngày xưa nhá, FPS tôi chắc từ trăm rưỡi đến 200, 60 Hz. Tôi vẫn bắn lên Radiant bình thường thôi. Nhưng mà nó là qua quá trình, qua từng mùa. Không thiếu tôi cũng solo à? Tôi chỉ solo duo thôi. Chả ai gánh tôi lên cả. Hồi trước nhá, tôi không quen một ai mà rank kiểu Radiant hoặc là pro player. Về sau tôi mới quen từ từ thôi. Về sau những đứa mà tôi quen á, về sau những đứa mà pro mà tôi quen á là những đứa mà hồi trước là kiểu như là không là ai ấy, kiểu là random ấy, kiểu random player ấy, kiểu vậy. Xong bọn tôi học hỏi từ nhau, xong bọn tôi kiểu làm bạn với nhau á, kiểu xong về sau bọn nó mới là go, kiểu game thủ á kiểu ấy, giống như thằng Fico ấy. Mà như không cần biết là bạn bắn mắt MVP hay là như thế nào hay chăng nữa, tôi đâu quan tâm đâu. Đấy, cho mấy ông xem, nếu mà mấy ông không tin, kiểu nếu bạn không tin đây tôi cho bạn xem nhá. Vanilla leaderboard đúng không? Menu 24 performance performance nhá, thấy không? Plat 2 bắn 1 giờ 45 47 giờ, Diamond 2 34 giờ, Immortal 2. Tôi bắn rất là ít, nhưng mà cái ít của tôi đó là sẽ là win. Kiểu tôi sẽ chọn ra một ngày nào đấy kiểu là perfect ấy, kiểu cảm xúc, kiểu cảm giác kiểu bắn perfect battle đấy. Rồi bắt đầu tôi sẽ chơi kiểu vậy. Đây nhá, nếu bạn không tin nhá, đây tôi sẽ cho bạn xem cái hồi tôi bắn. Thấy không? Đấy. Đâu nhỉ? Đây. Đấy, tôi bắn ít lắm. Kiểu bình thường một ngày chắc bắn 1 2 game thôi, lâu lâu bắn 5 game phải không? Tại vì thua 2 game liên tiếp này, thấy không? Nhưng mà tôi bắn tôi sẽ rất là try hard đấy. Tôi cũng thua như mấy ông thôi, tôi vẫn bị thua các cái, nhưng mà KDA của tôi không bao giờ là bị âm, ít khi bị âm lắm, hiểu không? Đấy, tôi chơi này, thắng thua có, hiểu không? 3 thắng một ngày có là ngừng ngay, không chơi tiếp, hiểu không? 2 thắng, 1 thắng, hiểu không? Thua quá thì gỡ, cố gắng gỡ một game này không? Nói chung là tôi cũng giống mấy ông à, tôi cũng giống mấy ông thôi. Đấy, cái hồi hồi tôi bắn Blast đấy, đây này, là tôi đấy. Hai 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 năm trước này, đúng không? 4/10 2020, đấy, được chưa? Xong rồi cái lúc đấy là cái danh của tôi ấy, lúc đấy là cái mục tiêu của tôi là Diamond 2, là lên Diamond thôi, nhưng mà được lên Diamond 2 thì lúc đó tôi không chơi luôn, lúc đó tôi ngừng. Đấy. Xong rồi sang mùa 3 này, mùa 3 tôi bắt đầu tôi chơi kiểu từ từ lên này. Đó. Tôi cũng giống mấy ông mà, tôi chẳng khác gì mấy ông cả, đó. Một khi tôi bắn á, là tôi phải lên danh, anh em thấy không? À, tôi bắn lên Diamond này, đấy. Bắn từ từ lại rớt xuống này, thấy không? Bắn mắt em vẫn rất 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 danh này, thấy không? Bắn từ từ lên không? Có gì đâu. Bình thường thôi, mình thoải mái mình chơi game thôi. Đừng quan trọng quá. Nói chung là mấy ông chỉ cần chọn ra một ngày gọi là perfect.
cái ông công caster tóc dài là huấn luyện viên của Sentinel á. Đúng rồi, huấn luyện viên cũ. Ban Arsen thôi. Alo, ban Bypert, phải ban Lotus đấy. Bọn ZETA là phải ban Lotus, chắc chắn phải ban Lotus. Không ban Lotus là hơi phí. Lotus đúng không? Arsen à? Cũng được. Tôi nghĩ map cuối là Arsen, Lotus đúng rồi. Đấy, đúng rồi, đây, chuẩn rồi. Tại sao lại đéo ban Lotus nhở? Đi ban Lotus bọn Fnatic khỏe với cả đái ra. Mấy bố lại bích con mẹ Lotus cho bọn Fnatic luôn vào. Fnatic sướng. Hôm qua ban bích của bọn bọn nào nhở? Hôm qua ban bích của bọn bọn nào ta? Hôm qua ban bích của bọn nào nhỉ? Quên mất rồi. Bọn Derek với cả bọn bọn gì ấy? Bọn Lào à? Không phải. Derek với ai ta? Derek với Lào đúng không anh em? Hôm qua Derek với Lào nhá. Tôi ban Navi. Derek với cả Navi đúng rồi, Derek với cả Navi. Hôm qua Derek với cả Navi nhá, tôi đi ban bích tôi đoán hết luôn. Thì mà tôi nhìn ra hết luôn. Nhưng mà tôi đéo ngờ một cái là map 1 Derek lại win, map 2 Navi lại win, đéo hiểu. Đi bích kiểu đúng kiểu big map cho nhau luôn á. Đéo hiểu cái gì ạ. Map 1 là bọn Derek nó hên ấy, nó hên với cả đái ấy. Là bọn Navi bên kia bọn bắn ẩu. Em có chơi một game mà lên được danh rất cao nhưng em lại không có đam mê thì có nên làm game thủ không anh á? Anh cũng chẳng biết, nếu em feel thì em lên làm thôi. Anh chẳng biết. On Fnatic for not only Leo đẹp trai nhở? Leo cắt tóc à? Rồi. Ôi thôi đừng làm game thủ em ơi. Đừng làm game thủ em ạ. Làm game thủ làm cái gì? Khổ quá đấy. Game thủ đối với anh còn chưa dám làm, anh còn chỉ kiểu linh tinh tí thôi. Chứ anh đâu hẳn là anh đi theo con đường chuyên nghiệp đâu. Anh vẫn còn phải học còn gì nữa. Đúng không? Học đi em. Làm game thủ nó không sướng đâu. Game thủ nó không sướng tí nào đâu, nó khắc nghiệt lắm. Em thử tưởng tượng nhá. Giới eSport bây giờ rất là nhiều, tài năng trẻ rất là nhiều. Chỉ cần em chỉ thụt lùi một tí nhá. Em thụt lùi em không có cái tay nhá. Em bắn rất là tệ nhá. Là em bị kích ngay, em bị out ngay. Thất. Người ta thiếu ấy. Đi đến nỗi mà về về đâu nhở? Ví dụ tôi mà về fancy nhá. Tôi nghĩ nhá, trend team cái lịch trend team của tôi nhá. Thì phải chắc đéo bắn ra danh luôn, đéo livestream được luôn, hứa luôn. Chết mẹ nó mẹ ra. Fnatic are definitely the team. Gì mà fancy mi dương ở đây vậy? Hỏng nha ba, không có giỡn đâu á. Đừng có nhắc cái từ ấy cho tôi. Để nó qua đi, đừng có nhắc cái này nữa. Trời ơi trời. Chamber khỏe mà. Chamber khỏe lắm ấy, nhưng mà nó không cơ động á, kiểu nó không có gọi là không có cái cơ động với cả cái trap thôi.
Map này thôi 2-0 anh em ơi, 2-0 cho Fnatic anh em ơi. 2-0 nhanh nhanh. Fnatic nhìn mẹ nhìn ZETA gặp Fnatic như mẹ mày con gặp bố ấy. Kiểu như giống như con đi chơi net xong rồi bố ganh con ấy, kiểu thế. Trông giống quá rồi. A long time since that miracle run, way back when they beat Fnatic back at Reykjavik in 2022. While also winning over the hearts of literally everyone, and that's Hai why there's duelist so à? many people that are excited to see them back on the stage. But this is quite Đây the rồi. facing against first, and Depp is already Đây rồi. my well. It certainly Anti. could have been more troublesome. It could have been a lot more damage than it was. That could have been horrible. Yep. Tí thì Instead, Depp gets such a deep position and he clears the south side almost entirely. So right now, nhìn bọn Fnatic bọn nó nhạy vô. Bọn nhạy vô. Bách về ngay. Bách về A luôn. Bảo là nhạy. They should have known it was A side a long time ago there. Bắn lỗi á. Bình tĩnh em. Mới đầu game mà. Thoải mái đi em. Mọi người ai cũng đang warm up mà. You see Fnatic still have some control, Bình tĩnh some thôi. positioning over towards Dish. Courtesy of Durka, they have a really good setup here. And despite the long rotate and the very late one, they've get some really good post-plant positions to actually retake here from. So both sides entrenched at this point. Boaster's going to have to be one of the first to be dealt with, and yeah, they don't even check him. He was still down under hell, and I mean Fnatic have just wiped the floor with ZETA in this Team round. Ace. Team Ace. Đi bắn đều chưa? Đều điên. Nó đều mà để Team Ace. Sao? 1-1-1 hả? Đẹp luôn. Fnatic bọn nó kiểu không phải tần số như nhau mà kiểu bọn nó đây nhá, 5 thằng đều biết bắn. Đâu, 5 thằng đều tay to vãi lổ luôn. 5 thằng đều game sen vãi lồn. Thì phải xăm thêm cái đầu của thằng Boaster nữa. Tay to của thằng Leo, mẹ tay to của thằng này nữa. Ma, bọn này đều ma hết. 5 thằng, ai thằng nào cũng ma, thằng nào cũng tay to, đầu não to. Biết tham minh các kiểu kinh quá rồi. Marshall in the hands of Boaster, and he's already finding value with it. I mean, this is a classic, isn't it? Yeah. Every single round on Fracture. Attack side after the pistol round win, which comes Boaster ma mua cả muscle rồi, anh em hiểu rồi. Boaster nó mua muscle ấy để nó bắn dễ hơn ấy. Đấy không? A considerable amount. He's already more than halfway. Boaster get the ace, baby. The crowd's gonna go wild. Ui, vội. I was really, I mean, 2 aces in the anti-eco would have been crazy today. Yeah, that would have been nuts. I mean, he gave it a run, and he was close. Just not able to connect though. Để mà nói cho anh em biết thì cái round này vì sao mà Boaster nó mua muscle, tại vì nó biết là bên kia nó không buy được. Đấy, với cả là khi mà nó mua muscle với cả giáp nhỏ full chiêu như này ấy, thì ra sau nó mua được Phantom. Nó mua được cả Phantom Vandal luôn. Nhưng mà round sau nữa thì nó vẫn mua được vẫn mua đủ. Đấy. Đấy là mấy cái kiểu tôi học được từ trong giải. Thấy không? Nó vẫn mua được là tiền nó vẫn đủ cho round sau, là kiểu round sau nữa ấy. Thấy không? Em nhìn tiền là biết. Còn thằng Conico thì không đủ tiền rồi. Nó gọi là tính toán kiểu cộng trừ ấy. Cộng trừ trong game ấy. Nó hay chỗ đấy. Nói chung anh em chơi game nhiều, anh em thực hành nhiều, anh em sẽ nhớ nhiều à. Sẽ biết kiểu làm nhiều à. Fnatic từ ngày kiếm được Alphacher leo phất. Dạ, Alphacher. Dạ bố ơi, Alphacher nó đi từ đầu mùa tới bây giờ bố ạ. Chỉ là Leo mới vào từ gần đây thôi. Ôi giời ơi. Con ạ bố. Alphacher nó vào từ đầu mùa rồi vậy bố ạ. Nó vô được mấy năm rồi. Nó vô từ lúc cái game này ra rồi. Úi giời. Leo với cả để Leo và Conico chỉ mới vào gần đây thôi. Còn Alphacher là nó vô từ đầu mùa rồi bố ạ. Khổ.
Fan thế này là chết. Yeah. Fan này hỏng hết em ơi. There are a lot of guns on the other side of this, so Durka with two big ones. Win được. Nhìn cái thế là win Get được. to this, yeah, Alfir has to be the guy to deny depth. He has to go Gotta be through. quick. Úi He's gotta be trời quick. ơi, ma He's chưa? gotten to half. That's a Bọn nó thăm bonus binh for hết. Fnatic. Huge play from Alfir. The other two players there, Leo and Cái Chronicle, gì? were both Xem thế nào vậy anh? Xem cái gì em? way in front of them, controlling their space or just completely mollied off, so they couldn't do anything either. But bonus conversion, this is the scary part about Fnatic, man. You let them get started, and it takes so long to chip back at that lead. Map này thôi anh em, không cần phải đâu. Bọn Fnatic này map nào bọn nó cũng khỏe hết rồi. Map nào bọn nó cũng khỏe à? Map nào bọn này bọn nó tập ghê lắm. Tập dữ lắm anh em. Durka and Leo are going to use some of their util here to actually just completely deny this. And they Step does not seem to care. But Durka and Leo both handle it well. Leo. A Ui. little bit of damage done as 10 was there too. Ui. The orbital strike used, but Chronicle receiving the pressure on the other side. Biết là thằng yếu nhưng mà chạy luôn. Very risky Đúng rồi, peek đúng kiểu there as discipline well luôn đấy. from Chronicle on the last player of 10. Oh, Alfir is in their spawn. Should have heard them there. Spike planted. And now with the plant, it's wide open as well for Alfir, no Oh, matter what. he was out of range of the turret, Bom đẹp. Thằng này yếu. so that did not give him any info. Tỷ lệ thua rất là ít. Rất là He's thấp. crept his way up, and the only question is Chronicle aware? Does he know? Ồ trời. Jiggle peek just missed him. Just barely. I mean, we're Đấy. talking about seconds, but Alfir swings out at just the right time to get Fnatic 4. Xem trên cổng thông tin And the eSport á. crossfire ends up being pretty brutal there for Hả? Chronicle and Alfir. Xem cái gì? Cổng thông tin eSport đấy. VLR.99. Anh cũng chẳng biết em ơi. And check this out from Boaster as well, ulting off this push from Arcade so that this isn't a pinch coming in from ZETA. Really nice adaptations there on the fly to deal with that aggression, but maybe a little bit readable there from ZETA. Given how Depp has been playing so far, how he's been constantly going for flanks, and how that was the only tool in that round. Yeah, I think you're absolutely right. Because of the success Fnatic have had, they find themselves up 4 with 3 ults in this round. Leo halfway to his too. Yeah, but some control here. Control luôn, control nguyên cái B luôn. Từ cái A kết, After all that. từ A kết B man. Control hết, biết đi A rồi, stack A rồi. He can get away. Phải stack A. As the op Được cơ. Ui, được cơ nhảy thế. Great, man. Tôi biết hết luôn. Talking about expectations from Laz on the chamber. Anti. And I was waiting for the op to Đấy. come online. Uh-oh. Showstoppers. Ui. 10 find Ui. nothing, but Ôi, Đức cơ né luôn mà. kill. They've got Đức cơ. two, they have everything. Nết. Ôi, wow. Needed to. Đức cơ nó nhảy ấy. No response from Sugar Zero on Nhảy that. điên. Brimstone doesn't have the ult to cancel that out. They're falling way back though. Look, there's 3 players at the back of halls. Once they open this door, they're going to be surprised to see it's Alfir. Ôi, 3 thằng của Emen luôn mà. That's normal. There's going to be a Kinh crossfire chưa? at the top, but there's 3 players waiting there. Yeah, there's no way you expect that much. So you've got to deal with what's in front of you. That's Durka, and then you have to Wow. deal with the flank from behind. Alfir gets another. You see the molly coming through from Boaster, who was one of the members off. Săn Side, and luôn. They're just going to go hunting. 2 members here in spawn. They're trying to get the op Săn. out of the hands of ZETA, and they do. Wow. Ghê quá. Fnatic checking Ủa? all the boxes right now. Bọn nó biết là team mình không thể nào giữ cái amen được ấy. Bọn nó để mỗi thằng Đức cờ ở đây thôi là góc chết, góc phải góc off angle. Xong rồi nó để 3 thằng ở deep amen luôn. Là kiểu là bọn này nó sẽ không làm gì rồi, bọn nó sẽ bị gọi là sợ chỗ này với cả sợ cái chỗ amen đấy. Ủa. Thằng đỡ. It's funny, we're talking a lot about Leo not playing any Sova. Bọn nó nhảy đến nỗi thế luôn, To this point, kiểu như là bọn nó chơi chung với nhau lâu rồi ấy, với cả kiểu 5 tầng số ấy. Cái đầu của 5 tầng số điểm nó giống nhau hết luôn. Sau đó kiểu thằng nào nó cũng nghe thằng Booster ấy, tại vì tin tưởng nhau ấy. Tin tưởng cái côn ấy. Hay quá. Tôi không quan trọng cách bắn nhá, tôi không coi cách bắn, tôi chỉ coi cách người ta xử lý cái tình huống họ như thế nào, tại vì nhá, team bên kia có neon raze với cả có đủ đồ của Bridge ấy. Thế là họ đẩy hết về deep amen 3 thằng luôn. Mặc dù bom hơi xấu nhưng mà họ biết là kiểu 3-4 thằng ở amen rồi, còn chỉ có một thằng trong side thôi, để thằng Conico đứng trong side câu, tại vì nó là Bridge mà. Nó vẫn còn dư một cái flash với cả một cái stun đấy. Đéo xong đéo nói gì luôn mà. Cái gì ấy? Ông huấn luyện viên bên kia không nói gì luôn mà.
figure out where that setup is, whether it's implicit information that they're getting from the rest of the map, or that they're seeing it head on, like that north side pinch that we saw. Hay phết. And it's not even gambles. Chào mấy hello hello Trần Huy nhá, hello hello. Hello mấy anh em vừa vào nhá, anh em rảnh tay cho mình xin một like nha anh em. Cảm ơn anh em rất nhiều. Cho xin một like đủ KPI nó bắt bật tin nha anh em. On the minimap, either expecting pressure from that side towards Dish or wanting to apply a bit of their own, but nothing found. It's so fluid there. Derka's boombot is intended to spot, okay, is there anybody pushing tree? And if there is, they're going to go for a crazy fast trap with Chronicle stun. Now this allows them to slow things down, really re-clear everything you can, get the space potentially for Alfier's ults, but on an anti-eco, yeah, he's going to invest it anyways. And you notice the thing that they did in the last post plant, right? They were all three holding the molly. Here there's, again, a lot of emphasis on holding this lockdown. Free sai luôn. Only one player getting on site here, Derka with the dash. Rồi, poster đứng góc đẹp. Góc đẹp ai biết luôn. Ôi, unlucky. Once again, just one. There's a second layer to this though. You think you've dealt Leo with đứng the góc first đẹp trap. nữa. Sure. But there's Ai đứng góc another. cũng đẹp. This one's Leo. The stun, you imagine the push is going to be coming anytime soon. Depp trying to find some space, and he's certainly not quiet about it. He was ready for it this time. At least wise to it. Xin lỗi Win á, Billy. Nice. Good from Derka. Here's any movement there. Already sees that smoke, knows he's going to try to creep into it. Đéo cỡ luôn. Left alone, just a tap, just a threat. Khổ quá không? It's another round for Fnatic. Sống khổ quá. You know, we talked so much about their run in Tokyo and how it really felt like they were playing perfect Valorant, or as close to it as you could get. Oh, I know it's only been 6 rounds, but this doesn't feel any different. Oh yeah, for sure. I think for me though, I'm looking at the side of ZETA. Anh em rảnh tay cho mình xin một like nha anh em ơi. You know, what are they talking about? What do we see evidence of them talking about? I think they focus a little bit more on the strategic side there, and not on calming people down. Because once again, we see a corner go unchecked. Yep. Is that 3 now? That's 3. Yeah. Against Fnatic, those are the types of mistakes they're going to punish you every time on. The lights shine just a little bit brighter on the world's biggest stage. And with that comes the exposing of mistakes, of critical lapses of judgment. Wow, this execute is so brutal. That's another kill. I mean, it's an opener for Boaster. Deb's able to buy a little bit of time, but not much. Not enough for it to be significant. He had no space there to play. There was a molly, there was a fault line coming through, there was another dart as well from Leo. I mean, this is why this composition is so strong. And they're not even Mình nghĩ team nào đủ hiện tại bắn ngang với cả Fnatic á? Oh, Spike's not planted. Yeah, he hadn't committed. Biết. He wasn't really able to get enough breathing room. Đéo bọn đội đã đủ, đéo đội đủ trình luôn đấy. But Fnatic, Kể cả Baby Rex luôn. Thật. Thề. Mặc dù tôi là fan Baby Rex nhưng mà tôi thấy tôi cảm nhận theo cảm nhận của tôi. Nhìn bọn Fnatic bắn kinh với vào đá. No enemy luôn, đéo có đối thủ luôn. There's no more util here to actually deny this plant anymore from ZETA. They've weathered some of the early aggression from the defense, but can they do more? See that aftershock through. Chronicle has fallen. It's just Alpha and Leo now. One nano to buy some space, to buy some time, to provide some cover as Orbital Strike segments off even more. An aggressive satchel in from 10 as Crow gets 2 and the defuse comes through. Optic thì sao? Có Optic hả? That's that patience. Có Optic hả? That is so synonymous with ZETA. When they really recoup, when they really understand, okay, here's the couple of extra tools we have, the Aftershock and that Orbital Strike. I misspoke. I thought they used their Aftershock at this point already. And with that, Aftershock getting the kill on the planter, that's how he has that Orbital Strike. So it's like all the win conditions there, they put them in their mind, and they completely executed on them. Well done from ZETA. That finally gets them on the board. I'm wondering now if we're going to see sort of the same resurgence that we saw from a team like we just saw in that first game where it looked super flat from Billy. And then all of a sudden they came out swinging. All of a sudden they had energy. Yeah, they did. EG á. EG không ngang được. Finally on the board though. Laz was talking a lot about that. About what they learned from their LCQ run was, and watching Tokyo in person, was seeing, you know, players like Gì đây? Please sao không được bắn với ả? Trời ơi. Please đã mới win được Ascension thôi em. Nó còn Pacific nữa.
Nhiều lắm em ơi. Đứa tưởng đi champion là dễ hả? Vãi. Trời ơi. But again, this quiet approach from Fnatic early on. Đúng rồi, EG hoặc TL mày ra. Lụm được. No one daring make the sound. You imagine if there's attack from the drone, Dirk is going to want to go. Ơ ông được. Ông được cờ bay quá rồi. It did not give him enough go. He's not clearing his That's a corners. cleared corner. Or the lack thereof. Yeah, Devin's up. And this aftershock volley Ông combo được too. cờ cay quá luôn, nó Spikes bay up quá into the không? Rolling Thunder goes just a bit wide as Devin and Crow go untouched. Alpha looking to pounce in tower, and no, he can't. Hồi xếp rồi. It's just Leo by himself now, and he's just got to sit back and watch. I mean, a 1v4, a couple members weak, but there's just not enough for that. 2 rounds now in a row for ZETA. Được con bây giờ đi champion đấy. Chưa anh ngờ lâu lắm anh ạ. From Fnatic starts to show some cracks. Lâu quá. Em còn chưa bắn. Em còn đang phải học nữa chứ. Chưa học xong anh ạ. And then once again this A hit or this B hit not quite working out there. Wow. And breach ult as well coming in. Trông chill á. Trông 14 phần tích bắn chill á. It definitely missed that second satchel there. Bắn chill nhưng mà hạt nha. I'm not quite sure. Người ta bắn chill nhưng mà người ta hạt á. Either way, he would have gotten such a deep path. Dart cleared instantly towards halls. No early aggression from ZETA. I think we saw that a couple of times before the timeout, but that's something they have moved away from here. And they are doing a great job dealing with the Sova from Leo. I mean, in that last round, the drone was supposed to get a little extra value. Here, the dart, I mean, always there's an early dart spent by Leo somewhere on the map. I do have to say, I think Fnatic is playing this attack side a lot differently than you would see from a team like EG, where a lot more of these arcade pushes are coming in. Ôi thôi xong rồi, từ từ nhá. Ôi ngon, trốn. Laz has the op. He's going to be able to get away. Do they pursue though? Ôi trông bọn chìm sai kìa, trông kìa. Seems like they're far Đi more vẫn interested Hion in trông getting khổ on chưa? site, making sure it's clear. You see that dart out from Leo, but Laz getting one. Deb trying to hold him things up from up top, and he does. Ở được cờ chết ạ. Bọn Chronicles smoke lỗi. one. Mình như kia smoke lỗi. Smoke có cái gap rồi. But there is room for it. Poster has a chance to make a massive play here. If he can find the right timing and create enough space. Oh, these stuns are brutal for Alpha here. It's impossible to get there. Oh, there's Poster, but he gets caught. Đi bê hơi khó, đi bê không giết được thằng Tower hơi khó. Absolutely, and a shocking commitment from Fnatic. Cái thằng Tower là một cái thằng gây khó chịu, khó dễ nhất. Ủa cái gì đấy? He's off here on the last couple seconds of this round. Not going to be able to find that spike and plant it, and you can already see 10 so far away. The commitment here from the game plan for Fnatic is to get on the site without using your key power ults and post plants. So you could use them later on. Ui. Dính thế. Damage dealt, but Zeta's money should be okay. À nó nhảy lên, ui khôn chưa? Vãi hồn bắn cơ. From Laz again. That's Giật been mình. slow. I was waiting to see whether we were going to get this time out from Fnatic, and it is coming out. And this is where I think you need to start addressing this, because so often these executes are missing a little bit of a gap or something here. In these last 3 rounds, there's been 3 instances of that. And that's purely because they're not really committing these ults. You've had the Sova Hunter's Fury for quite a while. Boaster, his Brim ult has been back in that last round. Chronicles ult is up now as well. I'd much rather see, as we see a little streak here from ZETA, a shutdown of any sort of these early holds. Yeah, just something to break the momentum, sure. That's my guy, you know? That's my guy, you know? Anh And I Hồng. also think that Chill as fuck. Có phải luôn ZETA time out cái gì đấy? Gì đấy? Quỷ nữa. that's causing some, Gì vậy? you know, mismatch in Ở đâu? Hứa tích time out mà đúng không? ideas are working in the server. Ủa? Hứa tích time out hay là ZETA time out? Mini will be enough to again break this trend. You see it on the timeline 3 rounds in a row after what was a truthfully a dreadful start for ZETA, but they have found some semblance of footing. And they've kept this thing competitive for now. 3 ults on Fnatic's side. Fnatic rồi. And they're key ones at that. We'll see Hứa if tích they time out impress mà. them here.
Chắc là lỗi hút. Heavy bunch towards B, and it's going to be going into Laz, who still has the op. No challenge yet. Surely he hears that room, but though waits for it to go and then re-peeks. There's so many layers to this from Fnatic, though, man. You've got to get past the room, but you've got to get past the drone. I mean, I kind of love what Fnatic have done now that Lại I've quân seen tì. them plan a couple times here against Laz. It's so often that he has to spend so much to deal with the drone, to deal with Leo. Yeah. It's neutering him. Comparatively to what was happening in LCQ, he was a beast on the chamber. They've just gotten onto the site. I mean, I don't want to say for free because they did invest a lockdown and created some space. Oh, no. Detained, and he's cooked. Wow. Oh, what a brutal way to go. Fury 2, Crow falls. Vãi lồn Dep nữa. also takes damage. Cay chưa? I'm curious how they knew he was there. Bắn chúng tôi kìa. They saw the detained. Hết cứu luôn. Right before. Just enough. Durka playing in the smoke. Zeta trying to claw their way back into this round with the 3 guns that remain. And ult 2 in the hands of 10, but can't imagine it's going to be invested here. Ôi, vãi lồn trả đồ kìa. Đều thế. It's going to take some massive Ui. heroics. Trả đồ đều chưa? Dio. 20 HP and time just not on his side, has to get out. And there's what I was talking about, though. 3 investments of the ult. Yes, some of them were after the plant had already gone down, but specifically Anh em ơi, here's lockdown. anh em ơi, hay là mình cũng để dâu như thằng Alpha chơi nhỉ? Mình để dâu nhá, để dâu lại nhá, để dâu này, để dâu trên đây với để dâu dưới đây luôn nhá. Ok không? Tại vì dâu của tôi sẽ mọc như này này, dâu của tôi sẽ mọc như này, sau mọc ở dưới đây. Nhưng mà tôi sẽ cạo ở dưới đây, nhưng mà tôi sẽ để dâu ở dưới đây. Nhìn hay nhỉ? Ok không anh em? Tầm 1 tuần thôi, chỉ cần 1 tuần thôi. Hả? Nhìn đẹp trai luôn đấy chứ. Mình chắc chưa? Chắc, trời ơi. Để dâu suốt mà. We've seen it so many times. Fnatic has pioneered this where you just instantly brim the space that you don't have with that lockdown. It's interesting too. Here it seemed like Fnatic were ahead of what ZETA was going to try to do. They repositioned Laz with the op, and they guessed correctly. And as well, getting through halls here. I'm guessing that dart was finally not broken by Leo, and they instantly go into this. But it is surprising to see that in combination with what you just said, them pushing back the chamber on drop already. Early rolling thunder. Oh, it his seems ult. like I thought they were going to try to pinch, but Oh. just plucks him out of the sky, and he finds a second. That op was quiet for a while, but comes back to life at just the right time. Looking for where the 3rd smoke from Fnatic was, because that's an angle you've got Ui, dính thế. to worried about. Last with 3 from it. Cùng. Nó sấy. Nó sấy viên nào trúng viên đấy mà. I believe that Fnatic can recover this. I mean, you Má have thằng to show cô up sấy on phân top. tầm trong Yes, it is Leo. Yes, it is Chronicle. làm thằng bé kia rén luôn chứ. Those 2 players, no matter what happens, you keep Anh em thấy có quả thằng Ten nó bị sấy xong nó run không? very Nó run có tâm không? and they won't go for it either. Leo's not even Trông hề quá. or not prodding, nothing like that. They're just going to save the weapons for the final round of the half. 8-4. And they are kind of low money. Đẹp. You have to see Durka load, Boaster, Alfier with the only 1.8 that you'd get. 10 seconds left. It would have been rough. You gonna clear this box? Bit of spam. Yes, he will. Yes, he will. 4 for Laz, and you know, we were talking about the financial implications. That rifle going down. That was the least important rifle out of the 2. Sure. Leo had 3.4k, so he could drop one now, where Chronicle wasn't going to be able to drop anyways. But yeah, you're right. I mean, any sort of Ui, economical chỗ bắn value kìa. you get when it's such a. Ui. I mean, at the end of this, it could be a close half here. Could end up with a 7-5. Absolutely, you look to moments like that. Yeah, unexpected too, given how the half started. And ZETA's gotten Fnatic in a spot where there's no ults online right now. For Fnatic, you can tell how much they rely on those. So Ui, lại úp chỗ nào ấy? Hay á. On the other side of things, Laz is the only one who's close to his. Dep has his online. But again, patience from both sides. Such a delicate game they play. I think Fnatic actually Anh em thấy confused đổi about sai với nhau how không? to approach the situation, given that 10 was in halls at the beginning, given that they did break that dart.
Ồ, cái thằng mình cơ. This is bold too. He hasn't shown here. Did he just spot it? That ping looked real. That was Alpha, you're pinging that too. Yeah. Ui, trông kìa. Vãi lùn đứng góc nó thấy vẫn thấy được The không? opposite this point has been fired, so they know where. Nhạy thế. Do they push into him or do they rotate away? Oh, that Đéo cho ốp bắn luôn. dark combo with the stun too. They got both players on site right now with that. They're gonna flood those. Ông này bật ulti ra cầm xong rồi cầm súng á. I don't Đúng know đấy. that they're ready for. I don't know that they want to Gì play á? at this point. Fnatic haven't fully pushed out for them Oh. to take this fight. Now Fnatic pounce ahead of what ZETA's trying to do. The defenses from they're left in shambles. There's nothing left. Ôi phải lồn, ông đép này bật ulti xong rồi cầm súng ra mà anh em. Cay hết nhở? Ông ấy bật ulti xong rồi cầm súng ạ. Ông này lây la rồi. Ông này lây la 2k4 rồi. Phải cái đấy. Ông đép này lây la 2k4 rồi. Ông này thật sự là lây la 2k4 ấy. Ông ấy lây la 2k4 anh em ơi. Cái ông đép bên ZETA này lây la rồi. Phải thật. Chịu ấy. Đi đâu cũng gặp Lila này chết. Đi chỗ nào cũng gặp Lila. Sợ thế. Kinh khủng thật. Mày đúng là cậu team view nhau luôn chứ. Trá hình thật. I was little depressed when I checked this poster thinking he annoyed by me. I had a question about the IGL. I'm trying. He answered my question very kindly. I owe him. Chưa ngủ mà chưa? Đâu mình mới dậy ấy chứ. Ui, dạo mình healthy lắm anh em ơi. Nhưng ngủ ngon luôn. Dạo ấy cứ tầm 8 giờ tối mà như ngủ rồi. Ngủ sớm với cả đấy. Mà như ngủ từ lúc 8 giờ tối bên Mazuong là 5 giờ chiều bên anh em, xong rồi Mazuong dậy lúc 3 giờ sáng bên anh em. Cứ chơi không á? Chú biết anh ơi, chú biết anh ơi. Hên chỉ xui. Choji is a cute. Ủa? Choji là cái gì đấy? Tôi tưởng FPT. Tôi nhìn tôi tưởng FPT anh em mà nhìn màu giống vậy. The stun, and that's a long range Sheriff Wallbang. Off of the turn contact, and ZETA's going to try to flood back into this, but you've got Leo inside of sight. Yeah, it doesn't matter how fast you're going to go. If you're deaf, you're not going to be able to get past him, at least initially. But the second punch of Sugar Zero was enough to clear things out. Numbers in favor of Fnatic, albeit slight, but still there. Woo! Oh. Mèo lùn sấy Van Di kinh ấy. HP on the man. One. That's all it takes for him to go down. But once again, these kills going back and forth. Chronicle Dinked him. Yeah, he did. He cleans him up. Clean 2K from Chronicle to get Fnatic the round. He got a collide. Double headshot there. Dinked him through his teammate. What is that? And Fnatic, I mean, in full control again. When you thought, okay, Sugar Zero coming back through halls, he gets that kill. Alfear's instantly back in the space that they were already controlling. And that was the one thing ZETA needed to do. Once they got that plan off, they needed to regain control of that. Man, that is a brutal start for last. Dạo bắn tâm chấm nhiều nhở? Dạo tôi bắn tâm chấm. Đinh 2 đầu luôn. Đinh 2 thằng luôn. Đấy, giống FPT không? Này. Nhìn màu giống không? Giống mà. Giống vậy. Giống mà anh em. Ủa, lay up. Hay nhỉ?
maybe the just getting the orb is enough there. We'll see if we see that one again, because he got pushed off that angle instantly. Oh yeah, you already had the, must have been a stun or something like that from Yeah, I Dev. think so. Maybe just some noise for him to back off of. Or the fault line from Crow. Yeah, there was something that pushed him off the angle for sure. So ZETA get what they want. They keep Boaster back. They get the orb. And it seems like they're going to go hunting for a little bit more. Just farm up in this case. Farm ộp cho thằng Brit rồi. Too mad to see this, although if they do go for something like that and they continue to explore the map, they're missing an opportunity right now. What we can see, what they can't. It's Alfear alone on Farm this thêm side. của ộp bên B-man nó đẹp. So they could get the plant down and make this really interesting. Farm thêm của ộp bên B-man là round sau có ấn ti luôn đấy, hứa luôn. Round sau giết được tầm 1-2 thằng là có ấn ti luôn. Yeah, I mean, I guess take the fight and see what happens. Lay things out how they may. Ui ui. On 2 for 2, but Spike down. Alfear Defender tipping spawn. things back in Fnatic's favor. Ui. Wow. He might put the round away by himself. Ui. Last left alone. A 1v3 very quickly turns back, but it does not turn Ghê back thế. far enough as Fnatic get another. Have a good eco there from ZETA. I mean, despite things going pretty poor, I'd say, on that initial push through into their spawn, I mean, they're getting 1-for-1 trades. That could have worked out for something. But they lose the spike eventually. They don't really consider how many players are in spawn. And it could have just fallen flat there. They could have not gotten any more kills, and instead they get 3 guns down from Fnatic. And 2 stingers. So Mà thằng lát này nó cầm cái tâm này nó bắn chamber ấy hả? Luôn cầm quả tâm vẫn bắn hết hơn tờ được hay thật. Trời. Ủa. Look at that setup. Yeah, there's no one there, but that would have been a dreadful. Vãi luôn flash. Đi thể giống quả flash của thằng Blast thằng Blast team tôi phải không? I mean, now they can just play from the north side. Yeah. This is beautiful. And ZETA have no clue that any of that happened as well. So It's a very good point. As soon as you see something, Fnatic's gonna be able to get a good read. I mean, it's not a complete information game from them, right? They still don't know which site they're gonna hit, but you can focus much more on these individual chokes at the A side, and there's only one to get into on B. Yeah, I think even then, you're right. You've eliminated half of the map Mình A retake rồi. at this point if you're Fnatic. A Northern retake. side really not a concern. Chắc ra này cố gắng bắt súng rồi. Just invest everything into the southern side, and they're going to find out very soon that it's going to have to be the A southern side if they want to establish some control. So that's exactly where ZETA are headed. You see a little bit of utility from Alfear early on, keeping it back. The orbital strike is early. Do they funnel behind it, or are they even going to be able to get through? Depth's already fallen. Look at the options it allowed. Nó net default rồi mà. Drop there instead of actually staying Ui. on site. Avoids the orbital strike completely, and is he going to go down, Crow? Ui. That was close. He does eventually. It was a bit delayed. Hồi phải chờ bắn discipline vãi. Đợi thằng Leo rồi. Phải đợi thằng Leo. Trip though to cover, but given where he's standing right now, it's not going to matter. If he swings out, he's dead. Ơ khả năng sand kìa. Ơ kìa. He's got the sightline on him. Ui ui. Ui. But they've gotten it to this Đâu ai point. cẩn thận sand ạ. With a massive 2K, and Leo's left alone, nothing but a bulldog. 2 shocks and a drone as he upgrades a weapon. Yeah, he's out. That Molly's going to solidify things. Leo there was not the, you know, the be all end all. Leo nó khôn. Biết là round sau là Leo nó mua được, nhưng mà nó giữ tiền, quả giữ tiền nó mua được cả 4 round luôn. 3-4 round ở đấy. And he comes a little slow. Đâu 3 round rồi. Where Boaster and the rest of Fnatic think they have to commit regardless of whether Leo's timing is good. Tôi biết là không win được ấy. Bắt súng nó cũng không lời đấy. Ở đâu? À, thằng Leo nó mua rồi. Nó full buy. Nó full buy cái round này. À, theo nó giữ súng luôn. Tưởng nó ấy ạ. On your screens as we head into the next round. The Death was talking about it previously. Before the map started. À, đó là ông Leo với cả ông cố buy hết để cố gắng win, nhưng mà xui cái là Sen này. Now we're going to get to see that really play out. Now that they have full guns, now that it's closer to equal footing, although the buy from Fnatic, a Stinger and a Bulldog. Laz is completely relying on headhunter bullets too. No weapon for him. Oh, wow. And that kind of evens the playing field here, because Chronicle with that Stinger, like you just mentioned, this is what I was talking about just saving one. Có anti đúng không? Có anti chưa? Có anti rồi này. They do still have the ult advantage. Crow picking up that orb, gets his Rolling Thunder online. You really, I mean, you've seen in the meta, trying to combo that breach ult with something else has been so key. Ủa, nó để cắn tin hay sao nhỉ? Để cắn tin không kìa.
it wasn't off of a fault line. He may have been hit by the rolling thunder. Either way, he's dead. Alfie are a little bit weak, but has that lockdown. As you see a punch coming in from the southern side too, and Laz is gonna have to get all the kills he can while he can, because they're hot to drop behind him. Sugar Zero falling, Depp left alone. The spike was planted, but Fnatic have so much as far as numbers go, and then the nade at his feet. Way too many targets to deal with, none of them found. Durka with 3 and Fnatic with 11. Fnatic was actually caught off guard there. Durka thought that nade was going to hold that smoke entirely, and he definitely could have got that spray down. Yeah. Cái gì? Mình nghĩ sao về việc NOG thua Bilibili á? Ui, bình thường bạn ơi. Ui, mấy ông NA này ma mà. Mấy ông ấy thích thì xuống nhánh thua, thích thì bắn thắng mà. Ông ấy kiểu thế mà. Anh không thoải mái đi. Bilibili gặp Fnatic, cút xuống đây. Rồi ZETA gặp NOG, rồi NOG win, rồi gặp lại Bilibili, rồi NOG vào qualifier. Hứa luôn. Nhìn là biết. Tại biết sao không? Tại vì bọn NOG không muốn gặp Fnatic. Fnatic bắn kinh quá. Nó kế hoạch hết mà. I really don't want to point to Fnatic on this because I think ZETA have done a couple of things very well, but over a long period of time, Fnatic have just had their number. There's a Cypher cam on stage. Where's the Cypher cam at? Somebody take this thing down. I mean, I think it's been a major strategical difference here. Yeah. For sure. And this is where I think Fnatic has Ôi phải luôn. a lot on. Cái gì vậy? Phải luôn. Thật luôn Leo để quả bát chuột thấy luôn đó hả? Bom đẳng cấp. Như đẳng cấp vậy. Tôi nhìn bóng dáng của anh Red Level đâu đây đó. Specifically on a map like this where there's so, I mean, every single ult is accessible and there's 4 of them. It makes this ult game so interesting. Fnatic is excelling at that. And on top of that as well, they're able to work without them. In this case, they're able to deal with the protocols from ZETA. Fast execution coming here. Insta-mo tower. We've seen this so many times on the international stage. Just to get depth of potential pick on Alfear. But the alarm about Sarah and Alfear's got past it. He's tucked behind the wall. Rồi, Asafer nó biết là fake rồi. Rồi, stack là A thôi, về là A thôi. Ôi biên trinh luôn mà. Ôi, nó bắt bài. Nó vừa bắt bài xong rồi nó vừa biết là đi A luôn. Tại vì ui, nó biết hết. Ui, tiếp. Flawless. Flawless. Lâu nó biết thằng Afacher nó biết là fake luôn, nó đẩy đến đây nó thấy thằng Neon nó nhích một bước xong nó chạy về. Đấy, nó tạo tiếng động kiểu chạy lên đấy, xong nó lại guốc về đấy. Sau nhưng mà thằng Ray với cả thằng nào đấy đẩy có mẹ lên Amen bắt được 2 thằng này, 3 thằng này luôn rồi. Đâu 2 thằng này đi. Đấy, thấy không? Đấy. Over and over, they're just like, okay, has this happened? No. All right, let's go for this. Right? The reads are kind of just ingrained within the strat book from Fnatic on the get-go. Very calm 21-7 from Alfear, by the way, as his team finds himself 1 round away from taking a series lead. You see the trap. Laz is certain. I mean, again, that's such good prep from Fnatic. Bọn luôn chơi trong vui chơi quá, chợ đi chợ luôn mà. Ui. Bọn đi như nhà nó anh em ạ. Nó đi như nhà luôn, thề, như nhà luôn. Cay quá à. Trông cả chơi game kiểu như nhà luôn mà. Con up down luôn. Chịu, chi. Bó tay. Con chơi game kinh quá. Đẩy như nhà mình sợ thật. Phân plus và T1 nè. Phân plus T1 này.
Bọn Giant là team nào ấy? Bọn nào ấy? Tôi chưa thấy bọn này luôn ấy. À rồi, biết rồi, thấy không, biết. Thấy bọn này không có gọi là ấy nhiều nhở, làm mạng xã hội nhiều nhở, thấy không, tôi không biết. Ok. Đâu xem à. Ôi giời ơi, cái ông Hoàng Đức Hùng này chơi game thế thua The Madman rồi đó. Đấy đó. Cái ông Hùng này thua ai, đi thua cái team The Madman. Sợ thật. Hình như là booster hình như mới giảm một nấc của, hình như là booster mới giảm lại cái tâm nó nhỏ nhỏ xuống thì phải. Hồi trước là 3 bây giờ là 2 sao ấy. Ôi giời ơi. Nắng quá. Nắng quá. Hơi đẹp trai nhỉ. Anh em rảnh tay cho mình một like nha anh em. Ây da, không ai like thế này, không ai leo cho lên 100 like à? Anh em không chịu like thế này, chết mà yêu. Chết luôn á. Chết luôn á. À, vào Valorant cái tí. 3 phút nữa mới vào trận mà. Vào cái Valorant cái. Ui, update Valorant này. Update cái gì đấy? Hôm nay update cái Valorant gì vậy anh em? Nó đang update Valorant thôi này. Không biết là update cái gì. Sắp có năm market à? Mai có năm market hay sao? À, mai có năm market à? Ok. Uh. Hello, như xin được bản quyền rồi á, như xin được rồi. 1 phút nữa. Hello Việt nhá. Ủa, anh em bao giờ đi học hả anh em? Anh em tháng mấy đi học? Đi học lại chưa? Mấy anh em đi học lại chưa? Đi học lại hết chưa? Nóng quá.
Mấy em đi học lại hết chưa? Hay là vẫn còn đang nghỉ hè? Nếu về Việt Nam không, mình không. Chưa biết. Tuổi làm bao nhiêu á? À, đi làm thì mình biết rồi. Em tuổi lên trường á? Tháng 9 à? Tháng 9 lận á. Vâng. Tuần sau đi học á? Không có bao nhiêu xuyên đêm à? Thế thôi để bao nhiêu stream sớm sớm cho anh em vậy. Có gì đâu. Có cái gì đâu, có cái gì đâu. Ôi sáng ấy. Vâng, nắng vãi. Ui, nắng nó chiếu vào nắng nó chiếu vào trông khó chịu vào. Nắng quá. Nắng quá mấy anh em. Nắng quá. Nắng điên. Lắng quá. Không biết bao giờ được về Việt Nam nhỉ? Không biết bao giờ có lý do để về Việt Nam ha. Về Việt Nam vậy. Mình ở đâu? Mình ở đâu là ở đâu? Hiện tại mình ở Úc. Ở Việt Nam thì mình ở Sài Gòn, quê mình ở Hải Phòng. Nói chung mình ở đâu cũng được à. Ủa, anh ở Sydney em ơi. Ở Sydney là pow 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 pow. Ủa anh em có 5 market rồi anh em ơi, có 5 market rồi này. Vào game đi, có 5 market rồi anh em ơi. Có 5 market rồi này, có 5 market rồi này. Có 5 market rồi anh em ơi. Có 5 market rồi này. Có 5 market này. Có 5 market rồi anh em ơi. Alo, alo, có 5 market rồi này anh em ơi. Vào check đi, 5 market rồi này. Đùa tí, tin người đấy. Thể mấy ông ấy rất là tin người nha, tôi đã bảo rồi. Là trên đời là không được tin ai. Đừng có tin ai nhiều quá, anh em hiểu không? Mấy nó dạy anh em bao nhiêu bài học rồi, anh em không chịu nhớ gì hết. Thể tin thể sự thất vọng ấy. Vừa này, tin người quá, mốt ra đường bị lừa chết. Đừng tin người đâu mày ơi. Bài học vỡ lòng đấy. Trời ơi. Bài học vỡ lòng đấy mày ơi. Trời ơi. Bài học vỡ lòng đấy. Trông ông với ông Nhật Bản trông hiền nhở. 僕らも結構できるマップなんで、頑張ります。 So in Fracture, but in Haven, we are going to get it back. Okay, you know what? I totally understand. We'll see what happens in map 2. Always cheering for Zeta Division. Send it back to you guys. FPT này. Heaven à? Heaven tôi nghĩ là đều, tôi nghĩ là hai bên đều ấy. Tại Heaven tôi thấy bên ZETA bắn cũng ok. Nói chung là ok. Hiền nhìn dê sồm á. Anh mà nhìn dê sồm. Giỡn nữa fan.
Gì vậy ba? Gì nữa vậy? Kẹt Diamond thì có lời khuyên gì không anh á? Kẹt Diamond thì lên Ascendant đi em. Trời ơi, ông đổ nước ông trời ơi trời. À khôn cũng khôn. Biết là đổ nước ngọt nhưng mà lấy hẳn lấy hẳn nước lọc ra xong rồi bôi bôi để cho nó clean hẳn lại. Trời, khôn, cũng được. Cũng hay. Cái ly này á, mấy cái ly đấy là ly nước ngọt anh em ạ. Có mấy ly là nước ngọt, có một ly là nước lọc hay sao ấy. Ui, xăm tay đẹp đấy. Ê anh có muốn tôi đi xăm tay không? Tôi nên đi xăm tay không nhở? Hay là tôi xăm cái chữ Mazuong hay chữ Mazuong ở đây nhở? Wow. Nhìn giống xăm cái chữ Mazuong hay cái từ ở đây nhở? Rồi. Được ấy ha. Ok ha. Thà. Ui, 5 lần bắn map Heaven 80 tỷ lệ phần trăm win. Ông kia 30% mà bắn 8 trận. Đéo hiểu. Trông suy quá, trông nó cứ suy thế đéo rồi ấy nhở. Trông đi mẹ Fnatic bắn kiểu bắn map nào là win map đấy ấy. Trông sợ quá. Anh Đức cờ bắn chết. Bắn chết. Dễ thương ấy. Nhìn dễ thương phết. He's just getting beat up by Boaster. That's awesome. Yeah, this is so interesting. Again, I mean, Woo! Make some noise. Woo! Meow meow meow. Woo! Meow meow. Woo! about Fnatic is they don't need to change anything. Mẹ không đi champion này, tôi ban ông từ nơi rồi đấy ông ạ. Tôi chỉ ban ông từ nơi rồi đấy. Ông sắp bị ban rồi đấy. Tôi chuẩn bị cho ông ăn ban nữa rồi đấy. But it was just a bit late. And now off of that fault line, Dirk is actually the one who's going to establish his presence. Oh my goodness, how deep Boaster's gotten too. That's crazy. And I don't know that Depp knows. They're so unaware. Yeah, they've taken care of Dirk, but as you mentioned, Boaster's behind enemy lines and there's no one to check him. Yeah, and this is going to be the problem here. You need to get stall. If you're going to go for a composition like this where you have double Sentinel, where you're going for a Gravwell nade inside of A lobby with the majority of your players. Yeah. Laz is going to be, Fnatic gets these hits off. He's going to be rotating in this situation so frequently. Yeah, this won't be fun. He's going to find himself in that position a lot. You know, to go back to the conversation we were having around Fnatic and how they don't really have to change their comps. And, you know, oftentimes when you see a team at the top, especially in a game like Valorant that's as volatile as it is, you go, oh, the rest of the pack is hot to trot, right? Like they're nipping at your heels, they're catching up to you. Art, it feels like, I don't think I've ever called you that on a broadcast before, I'm so sorry. It feels like they're so far ahead that they don't really have to worry about that quite yet. It just seems like there's such a big gap that they're tweaking the small things in their game. Oh, for sure. I mean, look at different teams like Loud, for example, the Harbor Viper lovers. Moving away from that, right, to try to find an edge in the meta instead. Fnatic are just improving on the comps that they play so often. I mean, this is a classic C hit we've seen from them over and over. And at this point, yeah, they can start not even showing some of the new stuff that they've been working on. Yeah, and you know there's something there, right? You know the brain trust of Mini and Poster and everyone else on that staff.
Anders too just recently joined staff again for this run. You know they have stuff prepped, but if you don't have to show it, that's the most ideal of situations. Here. Seems like another round that's easily going to go in favor of Fnatic here. So you got 3 members from ZETA who are posted up in garage, going to try to pop out. Ui, nó try to sấy. find some space. Crow does Ui, Leo nó maybe you pop out through that, nó or nhảy. just die to the spike. It seems like that's what their goal is here. Leo's just using his gun as a molly there through that smoke. Ôi, mất súng. They can't Ôi, get không through nhặt súng garage nữa at all. rồi. Remember on Fractures, ZETA did a pretty decent job on the Mất luôn khỏi Vandal ạ. one of the anti-ecos, not the one. Sao mà xếp được? Almost aced. Ủa? The other one. Yeah. Xếp kiểu gì? And here, Fnatic survive with 4 of their players alive. That usually isn't even a big deal, but that's where the snowball starts. Yep. That's where you get the same start you got on Fracture. What was it, like 6-0? 6-0, yeah. Before ZETA got their first round? Yeah, it starts in situations like this. Take a look at the buy for Fnatic. 3 rifles, 4 with the Bulldog, and then Boaster's Marshall. Oh, man. Never mind. Yeah, actually always does that. Takes the Vẫn đủ tiền cho ra sau. on the anti-eco, it's such a good weapon there, and then goes for a little bit of an upgrade, usually a Bulldog, something like that, but they shuffled a little bit there. Yeah. They gave the Bulldog to Boaster and left the rifle in the hands of Leo. Yeah. Just leader things. Ooh, the smoke miss. Durka's normally supposed to be dashing up into that. I'm wondering if it's a miss or intentional. But that's the classic Durka pop. Đi C, chạy C rồi. At the plant and re-rotate through garage. This Chạy is C. real old stuff here from Fnatic. Depp is in so much trouble, man. Yeah, he's got everybody on both sides. Strat này cũ vãi rồi. Nobody around him. Well, he's done well to get the first. Aftershocks can clear him out. He somehow gets a second as Boaster's timing. Yeah, slow there. Yeah, just a bit. And that leaves him in a 3v4. Ui, kinh đấy. 3 now. Chiếm Garat, chiếm Garat. Of a bonus. Cái khúc mà mình nghĩ phải chiếm Garat đấy. When did Boaster had the Ferrari peek to his? Bom này bom xấu phải bắn trong sai. Come on, Rồi, man. We're talking about them getting better, right? bắn trong sai rồi. Little things like that. Durka smoked off. Tucked behind the Astra smoke. Boaster falls. Leo falls too. It's going to be Durka in a 1v3 if he wants to win this round. Ui, anti. He's not going to pull it off. Laz is on the Bắt được swing. 3 ZETA súng on rồi the đẹp. board and notably earlier than they were on Fracture. Absolutely. Quickly in the anti-bonus. And they succeeded at that on that second half of Fracture, but they did lose quite a bit here. Again, Fnatic's going to easily be able to buy up. And here's where, you know, the trouble started for Fnatic. The Aftershock is being used when Boaster's basically about to get there. I wonder if that actually slowed him down, but either way, not quite the round. Lại đổ nước à? Threw it up. Chắc là thấy dính dính rồi, vẫn thấy dính dính rồi. Two different instances. Khổ. Fnatic showing somewhere. They Kịp started with thể that bắn beat len and mà then kiểu going bị into đổ nước garage. cay vãi rồi. After tapping the spike and getting out util from ZETA. Very well handled. Oh, both stunned up. That dart, oh, almost got a ping off. That would have just killed them both. Durka did get past some of that early utility that was dumped into main. Now look at this TP as well from Laz. Starting to see some of the tech come out. Yeah. And Boaster recalls the star, and that gives Laz the room to get out of there. Oh, I think he saw it. I think he saw him, maybe on the second or third glance back, but the recalled start to suggest that Durka's passed, but they left him here. Again, allows Laz to reposition though. That information that he was long is long gone. And Fnatic getting out of here. Durka with the lurk. It's gonna be interesting to see how this plays out. 50 seconds still for Fnatic to make a play. Is Durka gonna be the guy, or is it somewhere else on the map right now? Nghe thu trap rồi. Tầm 3 giây nữa là thằng Đức Cơ sẽ đi bò lên. Down sewers. Rồi. 3. Potential fake going Đấy, on bắt đầu bò lên này. might try to catch Laz. Đấy. They're putting stars on C. The drone as well, the stun coming through from Chronicle. Vẫn đéo bò lên luôn. Chỉ thế. No, but it did have them get off of their initial positions. 10 might be the only one who didn't move, and Mike Ui, has khẩu got a chốt. judge on the other side of this box. Laz came backside too, so this hold is still good from ZETA. The judge might stop it by itself. Đấy. Just one. 13 seconds left, the spike making its way, and you're right, Laz has not moved. Oh, the flash team He's flash. still playing on side. Spike Ôi, mày down thế. just in the nick of time. If he got that kill, it would have ended the round. And now instead, they have post-plant positions to play from. You wonder here if that flash had gone a different way, what position we'd be in, but Fnatic with the advantage. Time on their side.
Gonna get the Laz has aftershock gotten off it to the half. Yeah, the aftershock's gonna pull him off, but he did get halfway there. Chronicle has fallen. 3v2 in favor of ZETA. Lo được, Leo still lo được, still lo được. trying to Ui, make something happen. ủa chết rồi à? Laz who Ủa cleaned phải it không? up. ZETA ties it two. Nhanh đấy. And this is the first round all series that I really think ZETA had a good read on the situation Nhanh đấy. the entire time. That's twice now, I would say, actually. Handling that B fake into the C hit last round, and now this C fake and this A hit. Wow. Fnatic throwing it all at them. And despite some mistakes there from ZETA, I mean, it would have been round over if that team flash didn't come through from heaven on the Laz. Yep. He still makes it work, though. And nobody from Fnatic following up because there's just not that many bodies in that A hit. Má mày ZETA phải rất đều. And the first eco for Fnatic. All series long. It's crazy to say. And it's still kind of strong, too. There's weapons here. There's a Vandal for Leo. Yeah, there's fight behind this one. Showstopper from 10. Durka tries to get up top. No way! Are you kidding me? How does he dodge that? What the fuck am I watching? I mean, 10 still got his. That thing must have gone through the door, not done any Vãi damage luôn at đó. all. And it's crazy that nobody else died there. You thought for sure full attention was on Durka instead. Now we're in such a weird situation. At least 10 was able to get Boaster with the nade as he fell to his Sheriff. And Fnatic without their leader right now. Gonna just post up and hit this A side anyways. Wow. Smokes. Ôi, quả cung hơi xấu. Call from, right? When you're dead. Just watching. Cung hơi cao, cung hơi cao. It doesn't apply to everybody. Cao quá không scan được. Let's see if that's the case in this round. Crow spamming through the smokes. Durka's about to Wow. pop out on the other side. Finds one with the Guardian, but Depp is there on the counter. I mean, that space for this plant to go down, that space Có anti, for the win đó. Rolling Thunder, but they've got the lockdown to fall into. Để cho thằng Conico lấy khẩu súng là đẹp. Đâu lấy súng lắm mà. Oh, and they're falling into Laz. Oh, this is dangerous. Yeah, they've got to go all the way out. I mean, there's a little bit of an angle. And the Gravo coming in too. Leo's in trouble. Oh, well, I didn't know if he'd expect the second, but the bait of the Sheriff thrown in his lap is going to give it away. Meanwhile, Sugar Zero tried getting it to half, wasn't able to stick through. Leo's dropped. It's all into Alpha, and he was stuck the entire time. Do have to say, though, despite the fact that ZETA win this round, they had to spend some key ults there that would have been crucial against Fnatic's guns. Either way, though, I think Fnatic had a massive chance there, so ZETA in damage control is okay. Yeah, it did go through that door. That's just crazy. But everything else working out for them. I mean, that lockdown comes in at the perfect time, and it pushes them right into Laz's flank. Who expects the flanking chamber with the tour de force? The classic. Big stack of ults here, though, from Fnatic. Đợi mình tí And nghe. they're going for the C hit instantly. Look at this. All grouped up, ready to go. Laz spotting up. Got the money for it, but Fnatic are headed all towards C. You're right. Durka's on the dash out. Blades online, and he's instantly dropped. I mean, Depp just peeked out from behind that smoke with nothing behind it. It's crazy to me that they're executing there without a stun from Chronicle. He's able to use it after he's out. Cosmic Divide's going to allow them to get off site. Oh. On that Rolling Thunder. Câu tham à? Câu tham cho Aperture rồi. Behind that Cosmic Divide once more. The Sugar Zero, he just got a smoke back so they could smoke off the spike here. This is still going to be really dangerous for Fnatic. They all fell off except for Alfear. You've got Leo with the Hunter's Fury. You've got Boaster who just put a star on the spike too. They're going to let him get to half here? No, không half được. barely. Just got pulled. A dart. Leo with the Hunter's Fury, as we mentioned, he had a shock to an Ui. Alfear on the pinch. Ui. Vai luôn. Leo gets the last. Câu tham cho Aperture luôn mà. And look at the Sentinel utility right now. You see the alarm bot in Garage. There's a trip in Garage and there's a turret in B. Alfear is able to dodge it all as the KJ is the first pick. Depp fell instantly in this situation. Ghê mày căng ấy. Má mày căng. And that allows Alfear to go up through Garage, avoid the turret that's not active. Má mày anh em nghĩ lên OT không? Find the one place where he can sneak his way through. That's ridiculous. It's the first time I'm really coming to terms with the fact that Depp right now has been the guy who's been playing Jett for ZETA throughout Pacific, throughout LCQ as well. Ồ, chết rồi. Ui, mày thế. And he's not unfamiliar with the KJ role, but such a shift from ZETA since LCQ.
have here. See ZETA with this light buy, a bulldog and a stinger. 10 trying to hold him back with the sheriff as Durka, excuse me, slips the net. ZETA biết phải không anh ạ? Phải là tích em ạ. They're going to want to regress. Meanwhile, ZETA are taking the space that's been afforded to them, it's been allowed to them mid. And Alfir, watching here, key timing there. He just pulled away his turret right as they walk down. So you can put it. Is he really going to invest lockdown here? Considering it. You see the dart, you see the flash, intended Nặng to ấy. seal the info gathering tool that's there. The alarm bot gives him away. Oh, they're going to turn and they're going to fight. But Leo's the first to fall. I mean, they have bit off perhaps a bit too much here. But they continue to trample forward. Durka caught looking the wrong way. Creating so much space for ZETA to take. But they're resetting. They're taking a step back. 3v5 mà. Phải đẩy, phải bắt được người cơ. Không bắt được người hơi khó. Không bắt được người là hơi suy. Suy. Ô! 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 Đi. Alo, ông Sugar Zero mẹ mày. Whip. Ủa. You see him creeping on the other side of his smoke. 10's on the tap. He was wise to it, but it's not gone to half yet. He still has so much he needs to do. It's just a bait. It's just a fake. It's gonna buy some time. No. Anh em thấy cái quả Sugar Zero nó sẽ whip không? Whip vãi đồ luôn. Whip 2 turn luôn, whip 3 turn thì phải, 2-3 turn thì đấy. Whip 2-3 turn burst. You can tell he's if you're the last player from ZETA there, you're not really quite sure how the rest of the players are playing. You think he's coming from long, given how Boaster's scared to leave. Đấy, nhìn này. 1-2 này, thấy không? 2 turn, 3. Hay vãi luôn đó. He has 2 stars there. Nothing is smoked. He's happy to take those engagements against the light buy of ZETA. Save đúng 3 turn hụt luôn. Hiểu. Sau làm thua luôn rao. 2 thật. Hết cứu. Cứu thật. Bắn ở đấy. And there's really no one here, at least instantly. Durka gets pinned through the wall, but there's no one playing on site. ZETA are ready to pounce, so they've already rotated. Everyone with the exception of Laz. But they're not going to flood. Yeah, Alfie are active there. They can't flood, given that there was so much pressure on this space right here that they're using that Trailblazer back in through. This is a just winning everything. Anh sẽ phở tay to phải không? Thế hả? They're gonna try to pop through this. Cũng làm ấy. They have to deal with the dart first, cleared out. Alfir once again on the flank. Timing of it's going to be everything, but the truth is, I don't know that ZETA are going to be able to really find enough space to get out onto the site for the flank to even matter. And even if they do, they're pushing right into the teeth of Fnatic, into everything they have set up. Yeah, Laz gets one is a complimentary gift, I guess. He's behind him. Laz is ready for it. Thằng mình cơ. Oh, he was so close. Does he push? Ui. Does he dare swing out? Wow. Yes, he does. Off of thật luôn. from Chronicle. The op is down. Chronicle nó hỗ trợ đồ kinh quá rồi đấy. Wow. Thằng Chronicle nhá, mình như ấn tượng cái quả. Mình như ấn tượng cái quả round đầu với cả round này. Cái quả mà anh em nhớ mà thằng gì nhỉ? Thằng nào mà đẩy đến thằng Ray mà đẩy đến A-Long ấy. Xong rồi nó bị stun xong bị flash luôn mà. Mà thằng Chronicle nó đang hỗ trợ bọn nó shot nữa. Wow, nó để đồ hỗ trợ bọn thằng đơ cờ ở long luôn, cao quá. Thêm quả này nữa, đẳng cấp quá đấy. Hiểu mình cứ ngáp bây giờ. Mình buồn ngủ hả? Buồn ngủ rồi. Tới giờ đi ngủ rồi. Đến giờ đi ngủ rồi. Chat lag á, đâu chat lag đâu. Mất hết chat rồi này. Chat bị lag à? Chat bị lag anh em ơi. Chat bị lag luôn. Hay kênh nào cũng thế. Sao kênh mình cũng bị lag chat nhỉ? Cay vãi. Was talking about where 10 didn't get any of those initial first kills on Fracture. 0-6 on that one as the Neon. It's a brutal stat line. He's definitely much better on the Raze.
His form at LCQ was crazy. He was so good individually. It's just the decision making lacking for him. We'll see if he can step it up. This is just Wow. Hunter. What? Cái lùn đấy. I'm curious how Durka did that jumpy because he was super high and he still got taken out. I think he jumped off the little hay bale. It looked like it hit him in the shoulder. Just chamber things. Yeah, I guess. I was concerned too. Cái lùn nó bắn Last was kìa. by himself, and yeah, he had the TP to get out, but yeah, I guess Đi bắn chamber điên thật đấy. Bắn chamber kinh quá. Meanwhile, for Fnatic, you see how they're posted up right now. Just beautiful from Alfier. It doesn't actually take it Oh! down because it's on top of the box. Yeah, but I was wondering too. They were expecting aggression from Long, and that's where you see Alfier getting a little bit of it, but it was actually Chronicle who was waiting for that, waiting for Last to take that space, and it never came. I mean, when you get so much ability to peek both sides of B like that for free. Lùn bắn quỷ vãi không thể. Surprise Sugar Zero's placing down stars there. But he has so many already pre-placed, so you can't really dynamically help. There's the grab well, though. Remember, ZETA on this light buy here, and you've got them already beginning to crumble. Sugar Zero's the only one on the other side of double door, but they've already lost C. Là biết. Nhìn cái này là biết. Oh no. Ôi. Thằng Leo nó bị hết đạn rồi, chứ không nó xé tiếp vào đấy. Ôi. This may be pulled off. Sugar Zero are the only ones up, and they are. Đen chua. Cái thế như thế nhìn phát là biết luôn đấy. Nhìn cái góc thằng Leo nó là ma mà, thằng Leo nó biết ngay góc đấy mà, nhưng mà nó hết đạn rồi. Cái đấy, nó còn đúng 3 viên, 3-4 viên gì đấy, sấy đéo hết rồi. Đen chua. Ủa. Quá lùn. Nó biết, nó đen thấy không? Nó buồn. Mày nó đấy ạ. Xui mà. Nhưng quả biết là xui rồi, quả biết rồi. Quả đấy nó mà còn đạn ấy là nó xây tiếp rồi, nhưng mà hết đạn. Đấy, ui. Hết thân tờ thì win, nhưng mà lại cầm ốp lại trượt. Cầm ốp mấy cái pha mà kiểu nó swing như thế ấy. Bắn ốp gần sợ nhất mấy cái khúc swing anh em ạ. They took a lot of time to clear Durka there, but still quickly doing it before the spike goes down. So, raze to clear actually to try to find Durka. Sai chỗ gì đấy? Yeah, there are still two on site, but it was blind. They had no idea. I don't know that you're expecting both of them here on the other side of the cosmic divide, where you are, where you're posted up at 10 Ồ, chơi mạng nhanh đấy. It's all down to Alfier and Leo, and they're investing everything into this. On the other side of the wall, Alfier close, and Leo dropped as well. Depth with 3, and ZETA are going to tie us up. What an interesting decision, but I mean, crazy mind games going on there with the ults. I mean, Fnatic already expecting it. That's why they have 2 players on site still. That's why Chronicle and Bosa are posted up backside. Bây giờ bảo anh em mà map này bọn nó đều lắm, map này map Heaven mà bọn nó đều. Heaven team nào cũng đều à. Swing là gì á? Swing là giạt các bạn. And ZETA to actually be on top of Leo, swinging through that wall so fast and proactively. We're all tied up still here. Certainly not what I was expecting to say given the situation, but Sugar Zero once again playing in the smokes, and this time Leo's not missing that. So good. They got the lockdown out with 1:30 on the clock. I mean, so far ahead of schedule. Such a reactive. Nó đi A nhá, đi A vào cái trap rồi. Tôi nghĩ là đi garage về lại C. Đi garage về lại C. Phải đi garage về lại C, không đi A được. Đi A dễ biết lắm. Ui, quả nét đẳng cấp ấy. Tôi phải ghi vào mới được. Để mốt tôi bắn con Killjoy tôi còn biết. Cool idea, nonetheless. Fall line to clears for Durka to fight, take some space. The teleport cleared out. That's interesting. That teleport should
tell you exactly what Laz is doing, so Alfear should be ready for this peak. Expecting some aggression from C-Link. Meanwhile, Depp is going to try to take some space through double doors and look at Alpha. In such a good spot. In a position to spoil. While 10 creeps forward, and there it is. There's the spoiler play. They're going to pass Rolling Thunder, and it doesn't seem like they're going to push behind it because they don't really have to. Yeah. I mean, Boaster was up close with the judge. They spent so much time to, you know, cautiously take him out, but it didn't really even matter if he went down. Ông ấy vẫn không bảy ạ. Thấy không? Yeah. On any of the swings that happened, if they swung on Alfear, if they swung on... Chơi con Sky map này nó tù thật, nhưng mà không giết được mẹ nha, đéo gần ti, trông cứ từ tù ở đấy. Retake cũng đéo xong, retake đéo gần ti, kiểu đến cái round mẹ first half rồi, first half mẹ dùng nãy giờ chắc dùng được có một cái anti là hết. So taking one weapon out there at the end, it's not the op, sure, but ông round bắn quá. This last round, yeah, you're gonna have to have like a judge investment here. Được cờ game này hồi chơi game ạ. Không 8 không sợ 2. Thật mà, nguyên một cái first half, chơi một con ini nguyên một cái first half thì mẹ dùng có đúng một cái anti, đéo hiểu. He's been very fast up mid, so I wouldn't be surprised, but it's so often you see this turret just put down. And after that shot, it's crazy to see him swing wide. Look at that defensive setup. All that killjoy utility for ZETA towards A. And I actually wonder who's going to try to be farming these orbs, and it was Fnatic who got the Hunter's Fury on mine. Op still in the hands of Laz. And there's just no challenge that way. So you wonder here for Fnatic, it feels like it's all about timing. If they can get Chronicles Fault Line back up and Leo's Dart back up, combining it with his ult. The crazy thing is they're Crow. I mean this. Thường thì 16-9, here on A 2-4-3 ta. Tùy không người chơi bạn. Bạn nhìn quen cái nào thì mình để cái đấy. There it is. Now the Hunter's Fury out. You Wow. see assists for both. That's all that KJ util down. I mean, it's all gone. It's still littering the site, but it's completely ineffective. Sugar Zero ahead of it, trying to make a play, and he does on a Chronicle. The Spike sitting on the ground now as Leo tries to fill behind it. ZETA trying to keep Fnatic back, and so far, so good. Ui, phải chờ bắn kìa. Alfear Lo được. The Spike too, he's out of there. The question is, how far up does Alfear go? He's picked up the op, and they're going to go C? Alfear still has 2 nanos. This is pretty Đây awesome. rồi. He's on that long angle. And now. No way. That dog should have Một heard thằng him xanh fall Leo back, biết rồi, but Leo look at the flank người as được well mùi rồi. coming in. Leo does get a spawn plant. It's not the best spawn plant, but it is Sky đi vào definitely cái one Alfear can peek that from that little corner. Leo's dart just came up. Patience here. There is a member playing down long at Sugar Zero, and you're right, there it is, the op, the peek. Oof. That flick just a bit short. Oh, the 2 mollies you were mentioning too coming into effect right now. He still has a dart, he's still holding it. He knows where one is, but no real idea of where the other is now. Position given away. Oh gosh, Crow can pull this off. Leo. So is it going to be enough? Leo repositioning, playing up in plat. Time is short. He's gotten it down to 1. He's going to push forward with 30. Leo lands a shot. Hay quá Leo ơi. Bao xử lý. 7 for Fnatic in the Red Bull clutch. It's perfectly played from the 2 of them. As we head into halftime, this is just crazy from Alfear and Leo. What a 1v2. And the timing there, Sugar Zero's desperately trying to get onto half as he jumps through with that shorty. I just needed to. That was, you're right, Hail Mary type beat in a position like that. And you can see Leo's expression, or well, the lack thereof, in a close moment like that, pulling that off. That gets Fnatic to a 7-5 lead, and we've got a little special something standing by. That's Golden Boy, who's actually going to pick the brains of a fan in the crowd. Golden Boy, take it away. Leo bắn phải đấy. Thằng Leo ấy ít. Ôi, thằng Leo nói chung là một player kiểu mẫu mẹ mực luôn đấy. Thề. Mẫu mực luôn đấy. Một này. 2 này. Trận này nhưng mà cũng không tệ. Vẫn là cộng 3.
Nó là một player ổn định vãi ồn luôn đấy, kiểu nó ít khi mà kiểu bị first death đấy. Anh em này. Kiểu nó đúng ít bị first death luôn đấy này. Kiểu dường như là không first death đấy. Ít cực. Nó là một player ổn định vãi ái luôn đấy. Ồ, ổn định vãi ồn luôn. Là bắn field, nó bắn cái gì cũng được ấy, nhưng mà ổn định dã man luôn. Nó giống như anh Messi ấy. Đẳng cấp. Đấy, anh em xem mà dường như là ủa trông à. Ủa. Họ xanh hết ạ. Quỷ ấy. Thằng Leo bắn ổn định lắm. Ổn định điên. Mệt quá. Vô rồi này, quên mất. Ở đâu cái chuột mình đâu rồi? Đây. You see this aggression from Fnatic go down mid. Yes, bunched up by A, and the timing from Sugar Zeros, he just barely misses. Unreal. And with all that said, none of the Sentinel util is up until Sewers. Rồi 4 So mid. right now, Boasters might have a clean peek onto Crow, who's going to be the last player in. He has the spike, guys. Meanwhile, Fnatic have everything. If they get suspicion of where they are, Chronicle can drop a fault line, and this could be disaster. And I wonder as well, okay, they broke that trip immediately. So now they know. Oh, maybe it was cleared. They just dropped another. You see this double Sentinel comp on the attacking side and all the layers that it has, the varying degrees of protection that it can offer. They're going to have to Đẩy flip City it to hả? spawn here. Outfield's going to be able to Bây giờ đi flank hold phải on đi to đẩy that. City. Durka falls, actually. And he's going to have Đấy. to. Depth traded. Phải đẩy City. Không có thể nào đứng được mấy góc Alpha still so healthy đi from phâu up được. in heaven, and Anh em thấy they're bắn not giải even của really nó gonna nhạy get a lắm. chance to take the fight. Laz Bọn phải nhìn vào cái thế bọn nó choosing biết not to pull ngay. the trigger, unaware, but he does with the frenzy. Now the headhunter still up in play. He's gonna have to get 3, and he cannot. It's Leo who does. Both. Ấy, người ta nhìn vào cái cách gọi là xử lý tình huống, hiểu không? Xử lý tình huống ở đây là kiểu như là người ta nhạy ấy, nhạy vào tình huống như nào ấy, xem là cái thế nó là thế gì ấy. Chứ mấy cái ông huấn luyện viên online vào xem giải cứ kêu người ta bắn gà, bảo ao trình các kiểu. Cứ nhìn vào cái em của người ta mẹ bắn giải, đứa nào mà chẳng tay to, nhìn vào cách người ta mẹ xử lý tình huống với cả người ta xoay sở, hiểu không? Không, hai team đều hay hết. Nhưng mà thằng Adventure nó bắt được một người hay quá. Holding positions, playing trap plays, those sorts of things. So once you get the option to flip, you can't really go for it. Forced up here though from ZETA. In a considerable way too. See the buy. They've invested everything. They did also flash down A to make sure there's no one coming through, and then turn their sights all towards B. You see the gravity well, the nano. Ui, đi qua A Linh rồi này. And it's actually just 10 who's gotten past. He's got a judge. He's trying to get up close on a Durka, and he does. Stun luôn. Stun's going to punish him though, but gets out with his satchel. Clean movement. They should know now that there is a little bit more bite on the other side of this, but Leo's Vandal and Chronicle too. I mean, you thought you forced into it and that would be enough, but in the face of these rifles, can you make it work? Hay, ui. It's all on the Crow. Ông Crow này làm nó cái. Does have a little bit of a stinger. Woo, almost hit the transfer, almost gets a second. Still wouldn't have been enough. Force này mà thôi là phải eco đúng không á? Vẫn force được nhưng mà vẫn kiểu half buy được mà. Force xong nếu mà thua thì vẫn half buy được mà. Vẫn đặt bom mà. Mua giáp nhỏ series. Này. Vẫn force được thôi. Vẫn half buy được mà. They need to get back in this before Fnatic start converting rounds like this, and the one coming up, which they're actually having to reinvest a lot on. Vẫn half được thôi. The bonus will be canceled now. Yeah. But it is an anti-eco kind of, so it is full. Not even a stinger bot, just Sheriff's light armor for ZETA.
Plus, Leo has his ult at this point because the 3Ks that he got. I mean, Durka's so fast on this. Chronicle didn't even fault line to get him in that position. He just took the space quickly. So he saves that early bit of utility. Meanwhile, Alfear gets dropped. Ôi. All right, the frenzies are working. Gonna be able to flip in towards C. Leo's the only one who's close by. Leo nó Currently. mà He's nó got biết the Hunter's nó Fury. còn tìm. Yeah, he has to clear garage before he's comfortable to do it. And now Crow actually popped his seeker, so holy shocks. Aftershock as well. Bay luôn đó. No, I think it missed actually. Either way, Spike goes down. Leo still with that ult. Look at how far ZETA are playing back. You've got Depp who's waiting outside double doors, Sugar Zero who's playing even further back with the alarm bot to make sure there's no flank coming in through B. Yeah, but note it isn't planted for long, so deep positions won't be the greatest here. It's planted default, very safe. Ui. Oh my gosh. Ui. What a shot. Leo joining in on the action as well, and it all falls down to one Sheriff with how promising it looked. Ui. Leo is constantly bailing them out, man. I mean, this. Lại bị bố. Trong giải chả ai chốt hết cả. Người ta nó là tình huống, nó là cái thế. Người bố cứ vào, người bố kêu người này người chốt các kiểu, người ta không chốt đâu, người ta bắn vẫn kinh à. Nhưng mà cái thế người ta hơi khó thôi. Chứ các em người ta bắn kinh lắm, khổ lắm. Cách này phải dùng cái từ chốt. Given all the talks we've had about it. Yeah, he's a raze one trick now. Có cái từ chốt cứ dùng mãi ạ, nhưng mà không biết nghĩa của nó là gì ạ. Chốt ấy, để mà nói chốt ấy là nó không cao kìa, gọi là chốt. Leo bắn hay, Leo bắn tốt. Leo với Konoko với cả Afacher bắn, nói chung là phân tích thằng nào bắn cũng hay ấy. Sao pro player kiểm soát đường đã tốt thế nhỉ? Mình cứ em, tại vì là pro player mà em. Hỏi nói câu hại quá. Đây này, cái ông cao đấy là chốt nè. Ông ấy vừa không em được, vừa không follow được cái chiến thuật của team mà. And they're not able to punish the players who are doing some things like that. So I have to see where the rest of this comes into. First big gun round here for ZETA. Yeah, and it's I mean, to say big is bọn ZETA mà lên được 7 đâu là hay lắm rồi. Already so far up, and again, the fault line has not been invested. It's off of the recalled star that he finds just a little bit of space, but it seems like Laz. Try ult from Leo. Ui, nó biết luôn. Trader. Chứ không chơi được rồi. Nothing found, only one tag to Laz, and Crow's gonna heal him right back up. That is such a good read from ZETA there. I wonder if bọn ZETA lên được 7 là mắc. Lên 7 được là giỏi quá. I think there are two things here to talk about. Yes, Durka got dropped, but I think also the Hunter's Fury. Ôi, Buster góc đẹp đấy. It was maybe just one. It doesn't feel as bad. Đây C, Buster vẫn đẩy, chắc Buster vẫn đẩy thế. Excellent read by ZETA. Bắt được thằng đẹp là đẹp. Buster bắt được thằng đẹp là ngon luôn đấy chứ, là win đấy, win game luôn đấy. But how patient will he be? Dep's waiting on the other side. Last patient. What a flick. Vãi luôn, chịu. Snappy out from the sentinel. Đi phải flick quả đấy chịu anh em ơi. Chịu. Oh, Alfear's really far ahead of everything here. He used the timing from the nano to take some space. And he tried getting a second, but only one was found. A great satchel from 10 though. Chronicle and Leo, the two initiators, excuse me. One found, the second trying to snap on it, not doing so. That aftershock's not going to feel good, but the timing from Laz on the swing is great. Not much found from Fnatic there on that early aggression, and ZETA does such a great job to handle everything. I think that flick from Depp is just so crucial. What? It was last spotted something. Yeah, and they called it out. I saw a ping on the minimap. You're right. And as well when you Anh cứ khoái, anh cứ mỉm, anh cười mỉm cái tí.
That's somewhere where you Cái can free anh from anh these đép stab and này. find, in ranked lurking reynas in most cases, but here Durka trying to be cheeky. But he's got the op online now able to take a fight against Laz. He's going aggressive still. It's all set up. Ui hay quá. Well Hay quá. timed. I thought he was going to get caught with his pants down, but no. And both Astra's recalling stars there for everybody to fall off on. In those moments, you know, there's been a killing field that must be evacuated. Đây là top 1 ở Nhật, nhưng mà top 4 ở châu Á. We're going to get a little op battle, are we? Durka's weak. The flash to give Laz the angle. Does he dare re-peek? Surely not. He's considering it, but he takes a safer angle here. Channel Kong here? Yeah, just swing out. Another star onto him. It's interesting because you would expect Laz to want to be taking these fights. I mean, he's posted up for it. That Trailblazers, I don't know if that's going to reach far enough. Oh, you missed it. Never mind, it certainly does. Those things go far, man. Yeah, Way farther. Tí có xem trận First với cả Eagle không? Anh không em. Anh không xem cái. But that means there's not a grab well, there's no stun, which are necessary to deal with both Durka and Leo on this site. With Chronicle as well coming in. Tí ngồi chơi game. Fault line, everything. There's no go here. 25 seconds, they've got to commit. Well, this is comfort zone for ZETA, though. They like to burn the clock down. What? Phải luôn. What? We're gonna have to take a look at Là that. khó lắm. Cóc và Leo đẹp. There's still no time here. Yeah, the spike is still not out. Ôi. Leo's able to provide a little bit of cover Ôi. for time, but they're gonna crumble. Can Alphair do this on his own? Ôi. He's gotten the first Ôi. Ôi. But Alphair with Phải the luôn. massive Red Bull clutch for Fnatic. Phải luôn. Alphair does it again. Through the window. Phải luôn. Down onto side. Phải luôn nữa. And he does it sideways. This is just crazy. And Crow had to commit to that plant. Yeah, he had no choice. I mean, he could have got off and got the final kill, but That's so risky. the duality of Mini there. Yeah. Chào cúp cho anh phải chơi cái đi. Mini's a coach who just, you could tell over and over, demands perfection from his team. Bắn xong mình hết ngáp luôn mà. Hết mẹ ngáp luôn. Get frustrated when things aren't going their way. That one definitely looked lost, and then you have heroics that he can't help but celebrate too. No, it is that coaching philosophy that leads to dynasties, though. And Fnatic are looking to get past ZETA to continue to cement theirs. Shot from Dirk. Oh my gosh. Ô cái gì vậy? He's gonna get away with the second. Ô cái gì vậy? Lồn máy cái gì vậy? They were playing whack-a-mole. Laz has the much better angle there. Bỏ tay rồi, bỏ tay rồi, bỏ tay rồi. Như thế chịu, bắn thế chịu. But Durka Bắn thế chịu. is just sitting in that when he really Bắn can't thế bỏ tay, even bỏ see tay, bỏ that tay, bỏ tay. Laz, and now he repositions. The jump spots Hết to cứu, get hết Laz cứu, on hết the cứu. angle, Hết cứu. but 10 doesn't do it wide enough, so Rồi. Hết cứu anh em ơi. I don't remember how many shots Laz has left. What, 2? 2, yeah. Hết cứu anh em ơi. We were robbed of this duel initially, but we're gonna get it this time, and Durka wins it out. 30 seconds left. Those two. Now that we've had head-to-head battles between them, it's just perfect from Boaster. Just so well placed, so well timed. There's Look a at that, dart, dude. there's Yeah. a stun, Everything. there's a peek. You see that double initiator comp just being so good. Because what do you do in situations like that? Đợi mình tí anh em ơi. It just feels Nhưng like you're làm being cái. bullied. It's not something that everybody can do. Sorry, though. I'm I mean, đợi- it's double đợi- đợi initiator, xíu. sure, but it's Chronicle and Leo as well. Xíu, That's xíu. true. That's a very good point. Leo might be the best initiator util player in the world. Sorry mấy anh em. I would say easily. Đợi tí, Yeah, I đợi would tí. agree with that for sure. And Chronicle might be second best in the world. It's moments like that that you appreciate. And other teams are really starting to, you know, get up there with that sort of combination. But here it is. Match point now for Fnatic in their opening game. 5 of the last 6 for the Masters champions. Another duel, another win for Ui. He gets a second. Bắn luôn bắn cơ. Look, 10 was trying to take off and Quá Satchel cả đái way ạ. forward, but he never had a chance. You can hear that satchel ticking away. Yeah. Wow. Are you guys cheering for an ace? There's only been 2 kills. I respect it, though. I respect it. That's me in my rank games for real.
That lockdown gonna buy a little bit of time, but it really didn't push Fnatic back very much at all. He's got the blades. Here This might be where he goes for it. He's gonna get some high ground. He's waiting for the util here from Leo. And Chronicle. What is it? Cosmic Divide gonna push them back. He tries to get up high. Is there anyone who dares show ahead? Durka with 3. Now you chant. Ai xong. Ask for it. Nghĩ ấy nhở? Ấy nhở? He's gonna have to push past the Cosmic. The faithful shall Ấy luôn mà. Fnatic Chị take down ZETA. What a way to end it. It's Ấy their luôn time. mà. Look at him go. Just a ridiculous showing from Fnatic that entire way through. Ouchie. Ấy nãy ai kêu ông ấy chốc thì đấy ra nhận đi. Bảo rồi đi mà cứ ngồi chốc. Ngồi xem đi, đừng dùng mấy ngôn ngữ mẹ ấy nữa. Cái chiến thuật của người ta bị chèn vô cái thế khó thì người ta chết. Nhưng mà team vẫn chơi được mạng cho người ta. Đấy, mấy bố cứ chốc, cứ hở tí là chốc. Chi anh em ơi. Chi. Anh em rảnh tay cho mình xin một like nhá. Được 200 like không nhở? Không được 200 like à? 100 like à? Gì nhở? Mấy như off stream cái này cái. Tí 5 phút nữa mình stream lại nha anh em. 5 phút nữa mình stream lại nhá. Nhưng Discord đấy nhá. Tí mình thông báo nha anh em. 5 phút nữa mình stream lại. 5 phút nữa mình stream cái mới, đây là cái stream của Web Party. Ok nhá. Hẹn anh em 5 phút nữa nha anh em. 5 phút nữa nhá, 5-10 phút nữa nhá. Bye mọi người. Hẹn 5 phút nữa nhá. Mình xuống rửa mặt cái ha. Bye cả nhà. Thank you mấy anh em nhá. Anh em rảnh tay cho mình số like ha. Bye. Hẹn mọi người 10 phút nữa.